Diệp Minh, tổng giám đốc tập đoàn Diệp Thị. Ra ngoài. Triệu Dũng cái tên khốn này. Diệp tổng muốn nằm sấp hay là nằm ngửa đây ạ? Anh biết tôi sao? Nếu như anh đã biết là tôi rồi, anh còn dám vào đây sao? Tôi không quan tâm Lâm Hà đang ở đâu, trong vòng 10 phút phải có mặt ở đây cho tôi. Nếu không thì cái tiệm này của cô ta đừng hòng hoạt động nữa. Diệp tổng, tôi nghĩ là cô có thể thử một chút xem sao. Thử quái gì chứ, cút ra ngoài cho tôi. Giọng nói của Diệp tổng không đúng lắm, phát ra rất gấp gáp, chói tai và nóng nảy. Đây là biểu hiện của một người mạnh mỏng, phúc đức ít. Anh đang nói gì vậy? Cô đã nghe 4 từ này chưa? Lúc cao lúc thấp. Nếu như còn hét lên nữa thì âm thanh sẽ từ chói tai chuyển sang khàn đặc, giống như tiếng vải bị rách. Không nên như vậy. Tôi đã từng nghe thấy giọng của Diệp tổng, nó vô cùng êm dịu. Giọng thanh như vàng, là âm thanh của sự giàu sang phú quý. Sự biến đổi âm thanh cho thấy Diệp tổng hoặc là bị bệnh, hoặc là bị thương. Ở đây này, nếu như là bệnh thì chắc là Diệp tổng sẽ bị đau bụng, thỉnh thoảng bị chuột rút. Chắc là đã bị đánh thức bởi cơn đau hoặc cơn chuột rút vào ban đêm đúng không? Còn nếu như là bị thương, nói đi. Anh không chịu nói cho rõ ràng thì hôm nay đừng hòng bước ra khỏi cánh cửa này. Vết thương bình thường cũng không đến nỗi, trừ khi vừa mới sinh mổ. Anh có bệnh phải uống thuốc mới hết, còn có bệnh thì chỉ cần dùng một tay là có thể giải quyết. Cho nên Diệp tổng, hay là cô nằm xuống đi. Anh là nhân viên massage hay là một bác sĩ vậy? Tôi đã từng nghe nói về tứ trần trong y học cổ truyền. Anh có thể chẩn đoán bằng việc nghe âm thanh. Trải qua nhiều gian nan, trải nghiệm mọi cung bậc của cuộc sống. Theo những gì truyền lại của ta đây, vấn đạo chân nhân, lấy tướng số làm cơ sở, y bốc tinh tượng sơn, vũ trận binh pháp đạo. Người được định trước sẽ xuất hiện, đó chính là ngày phục mạnh của ngươi, cũng là lúc ngươi hóa rồng bay lên. Ngày bị mù cũng là ngày nhận được truyền thừa, cũng coi như là hóa họa thành phúc. Coi như là vậy đi, chỉ là mắt không nhìn thấy thôi, dùng tai để nghe. Tôi thực sự bị đau bụng và có bệnh đau thắt lưng, đặc biệt là vào ban đêm. Tỉnh giấc vì co giật toàn thân. Tôi cũng đã tìm chuyên gia trong lĩnh vực này, nhưng mà đều không có hiệu quả gì cả. Anh thật sự có cách sao? Cứ yên tâm đi. Diệp tổng, cô phải nằm xuống. Anh nhìn thấy sao? Không cần nhìn, tôi có thể nhận biết thông qua các phản ứng của cơ bắp. Không có người đàn ông nào có thể chạm vào mình như vậy cả. Hôm nay mình bị làm sao thế này? Diệp tổng, trước 4 giờ cô không có việc gì chứ? Anh hỏi chuyện này để làm gì? Bởi vì cô sẽ ngủ đến 4 giờ đó. Anh sao rồi? Tôi đưa anh đến bệnh viện nhé. Anh thế nào rồi? Có phải cô là người đã đưa tôi đến bệnh viện hay không? Thật xin lỗi. Pocket Cine. Tôi khôi phục thị lực rồi. Có chuyện gì vậy? Tôi thấy ánh sáng rồi. Chắc hẳn tất cả người mù đều khao khát ánh sáng nhỉ? Thật đáng thương. Áo choàng tắm màu đỏ của cô rất đẹp. Một cái áo choàng thôi mà. Màu đỏ. Anh nhìn thấy sao? Anh vậy mà lại có thể nhìn thấy sao? Cô là ánh sáng trong tim tôi đó. Có thể nhìn thấy cô, tôi thực sự vô cùng vui vẻ. Còn tôi thì vô cùng không vui. Cô không nhận ra tôi sao? Này, anh muốn làm gì đó? Cô nghe tôi nói đã. Cái đêm tôi bị mù thì cô chính là người đã đưa tôi đến bệnh viện đó. Tôi cứ tự nhủ sao trông anh quen mắt thế, hóa ra là anh sao? Trong khoảnh khắc đó, tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của cô. Và rồi mọi thứ chìm vào bóng tối. Là cô đã kịp thời đưa tôi đến bệnh viện, nên đã giữ được con mắt của tôi. Cũng là cô đã giúp tôi một lần nữa thấy lại ánh sáng. Chuyện đưa anh đến bệnh viện thì không sai,
Nhưng mà nếu như nói tôi đã giúp anh thấy lại ánh sáng một lần nữa, thì anh còn có thể nói gì bớt nhảm nhí hơn nữa được không chứ? Thật sự là như vậy mà. Có thể cô không tin, nhưng tôi đã quyết định rồi. Sao cơ? Tôi sẽ dùng cả phần đời còn lại để trả ơn cho cô. Cô đã kết hôn chưa? Tôi chưa kết hôn, cũng chưa có bạn trai. Nhưng mà anh không có cơ hội đó đâu. 3 tháng để theo đuổi tôi sao? Anh cũng tự tin quá rồi đó. 3 ngày thôi. Anh coi tôi là loại phụ nữ gì vậy hả? Sau bao năm cô đơn, cuối cùng hoa đào cũng đã nở. Nụ hoa này sẽ nở rộ hoàn toàn vào 3 ngày nữa. Cũng có thể nói là vào ngày sinh nhật của cô sẽ gặp được một nửa định mệnh của đời cô. Một nửa định mệnh của đời tôi. Anh đừng nói là anh đó nhé. Anh có thể đi rồi. Đã là định mệnh thì không thể nào chia cắt được. Dự đoán vận mệnh thông qua nét mặt của cô, thì cô sẽ cần đến tôi sớm thôi. Đã xuống chưa? Diệp tổng đã xuống hay chưa? Thưa chị họ, người vẫn chưa xuống ạ. Lâm Hà, bà chủ tiệm massage. Mỗi sáng trước khi giao ban, chị đều dặn dò rất kỹ, tuyệt đối không bao giờ để người massage nam tiếp cận với Diệp Minh. Không xem lời của bà đây ra gì sao? Chị họ ơi, ai mà biết được Dương Phong sẽ đi vào phòng bao Phượng Hoàng đâu chứ? Cậu ta ăn gan hùm uống mật gấu. Theo như em thấy, bây giờ chỉ có một cách thôi. Chính là ở ngay trước mặt Diệp tổng đuổi việc cậu ta đi ạ. Có lẽ Diệp tổng có thể sẽ nguôi giận đó. Đuổi chứ? Nhất định phải đuổi. Dương Phong, nhìn xem cậu đã làm ra chuyện tốt gì rồi này. Dương Phong, cậu nói xem một thằng mù như cậu được chị tôi cho một miếng cơm để ăn, mà cậu lại tìm cách để hãm hại chị họ của tôi. Lương tâm của cậu cho chó gặm rồi sao hả? Chị họ, chị nhìn đi, thằng mồ thúi này cố ý đó. Dương Phong, tôi vừa tiện khách đi, là quản lý Triệu đã kêu tôi đi đến phòng bao Phượng Hoàng. Em không có. Thằng mù này nói nhảm đó. Có ai trong số các cô nghe thấy tôi nói mấy lời đó không? Có không hả? Trong tiệm có camera giám sát. Nếu như chị Lâm muốn xem, thì thời gian tầm khoảng 1 giờ 50 phút đó. Camera giám sát đã bị hỏng rồi. Rất nhiều người biết chuyện này, tôi không tin là cậu không biết. Chị họ này, mắt cậu ta đã hỏng rồi, mà lương tâm cũng thối nát. Bà chủ cho tôi cơm để ăn, thì tôi chỉ biết cố gắng làm việc hết sức mà thôi. Làm sao tôi có thể đập vỡ bát cơm của mọi người được chứ? Thứ cậu đập vỡ không phải là bát cơm của mọi người thôi đâu, mà thứ cậu đập vỡ là cả một nồi cơm lớn của mọi người luôn đó. Cửa tiệm này là của người anh họ đã mất của tôi, là thứ duy nhất để lại cho chị họ của tôi, là cần câu cơm của chị ấy. Cậu có phải là người nữa không vậy hả? Tôi thật sự đã nhìn nhầm người rồi. Tôi sẽ cho cậu một bài học nhớ đời. Pocket Cine. Chị họ, chị xem. Dương Phong, cậu đủ rồi đó. Cậu cút ra khỏi đây ngay lập tức cho tôi. Diệp tổng ơi, hành vi của Dương Phong không liên quan gì đến cửa tiệm này cả. Tôi đã đuổi việc cậu ta rồi. Cô hãy nguôi giận đi nhé. Diệp tổng này, mặc dù cậu ta chỉ là một thằng mù thúi, nhưng cũng không thể để cậu ta làm ô uế thanh danh của cô được. Anh có tư cách gì để nói lung tung về anh ấy chứ? Một câu hôi thối, 2 câu mù loa, tôi thấy anh thiếu văn hóa vô cùng. Dương Phong này, nếu như cậu còn chút lương tâm, thì cậu qua đây cho Diệp tổng tát 2 cái vào mặt. Nhìn tôi giống người thích tát người khác lắm sao? Tất nhiên là không rồi. Diệp tổng, cô là người lịch sự, nhã nhặn nhất. Triệu Dũng, cậu nói xem có phải không? Phải, đúng vậy. Vừa nãy là do mặt của tôi không cẩn thận chạm vào bàn tay Diệp tổng thôi ạ. Diệp tổng đây không những xinh đẹp tốt bụng, mà giọng nói còn hay. Tránh ra. Chỉ cần tôi nói một câu thôi, thì công việc anh sẽ đi đời luôn. Hối hận rồi chứ? Diệp tổng, tôi chỉ là một quá phụ. Cái tiệm này nhiều miệng ăn như vậy, xin cô hãy rủ lòng thương, đừng làm liên lụy đến cửa hàng nhé. Anh ấy tay nghề không tệ đâu. Cảm giác hiện tại khá ổn. Còn có thật sự có hiệu quả hay không thì phải đợi thêm vài hôm nữa để xem tình hình. Còn về chuyện 3 ngày mà anh đã nói, mau từ bỏ cái tâm tư đó đi. Diệp tổng, cô đi thong thả. Diệp tổng đi thong thả nhé ạ. Chị Lâm, chị có còn muốn đuổi việc tôi nữa không? Cậu nghe nhầm rồi, tôi có nói mấy lời như vậy sao? Nào lại đây, Pocket mau Cine. nói cho tôi biết, rốt cuộc cậu đã làm thế nào mà chinh phục được Diệp tổng vậy? Tất nhiên là dựa vào nó rồi. Thần kỳ vậy sao?
Đợi tôi rảnh cậu cũng đấm bóp cho tôi đi. Chị họ đi thong thả nhé. Vì để cầm tiền của Trần Kim Phong mà anh cũng bán mạng thật đó chứ. Chị Lâm không đuổi việc tôi thì chắc anh khó mà giải trình với Trần Kim Phong rồi nhỉ. Anh quay về nói với Trần Kim Phong, kêu anh ta hãy ngắm nhìn thế giới này nhiều hơn, vì rất nhanh thôi anh ta sẽ không còn thấy gì nữa cả. Nhìn cái đách gì chứ. Quản lý Triệu bị đánh chảy máu rồi, toang rồi, tiêu rồi. Mấy người mau nhìn đi, anh ta điên rồi. Thế giới này thật xinh đẹp. Dương Phong đánh quản lý Triệu, chảy máu luôn đó. Không còn những ngày tháng vui vẻ nữa rồi. Luôn lẩm bẩm rằng mình đã nhìn thấy rồi. Có thể thấy gì chứ. Tôi nghĩ 80% là điên thật rồi, chứ gì nữa. Dương Phong này, anh mau chạy trốn đi. Lily này, cô đừng đứng trước mặt tôi mà thay đồ nữa. Tôi đã có thể nhìn thấy rồi đó. Dương Phong, đầu óc anh bị dọa cho hỏng luôn rồi sao? Tôi sẽ giúp anh nói chuyện với quản lý Triệu nhé. Pocket Cine. Thật sự không sao mà. Tôi nói không sai chứ. Diệp tổng cần tôi. Ngày thứ nhất, mơ đẹp đấy. Tôi đến đây để yêu cầu Lâm Hà đuổi việc cậu đó. Vậy sao? Ông nội, hôm nay là đến để bàn về chuyện chung thân đại sự của cháu. Ông cho cháu 15 phút. Cút về đây. Có điều, tôi có thể cho anh một cơ hội để lập công chuộc tội. Cô là người định mệnh của tôi. Muốn gì cứ nói trực tiếp. Lẻo mồm lẻo mép. Đi theo tôi. Đi đâu vậy? Trần thiếu gia ơi, hôm nay xảy ra chút chuyện ngoài ý muốn. Anh đừng. Có chút chuyện mà cũng làm không xong. Tôi nuôi cậu còn có ích gì nữa chứ. Trần thiếu gia, anh yên tâm đi. Tôi nhất định sẽ khiến Dương Phong không có cái kết tốt đẹp đâu. Dương Phong, ông đây sẽ khiến cậu biến thành một thằng mù thật sự. Quản lý Triệu, có chuyện gì? Dương Phong, chắc là không cố ý đâu ạ. Xin anh hãy rộng lượng. Anh có thể cho anh ấy thêm một cơ hội được không? Nào, uống đi. Đây là gì vậy ạ? Đồ uống nhập khẩu đó, vô cùng sảng khoái. Cô uống nó rồi thì tôi sẽ tha cho Dương Phong. Thật sao? Thật chứ? Vậy thì tôi thay Dương Phong cảm ơn anh nhé. Không cần cảm ơn đâu. Diệp Đại Lâm, chủ Diệp gia. Ông nội, Diệp Minh rõ ràng biết Trần Kim Phong đến tận nhà vì cô ta. Châu Vũ, chồng Diệp Như, người thừa kế Châu gia, mà lại mang một người đàn ông về là sao? Cô ta có ý gì chứ? Cô ta là muốn đâm sau lưng ông nội sao? Diệp Như, chị họ Diệp Minh. Tôi nói chứ, sao nhìn bộ đồ này giống đồ của nhân viên massage của tiệm massage nào đó quá vậy? Thể diện của Diệp gia đã bị cháu vứt hết cả rồi. Ông bất chấp sự phản đối của mọi người để đưa cháu lên vị trí tổng giám đốc, là để cho cháu ở bên ngoài làm bừa như vậy sao? Cái đồ không biết xấu hổ. Pocket Cine. Ông ơi, ông hiểu lầm rồi. Còn muốn ngụy biện sao? Ông nội, con cảm thấy Diệp Minh bây giờ đã hoàn toàn không phù hợp vị trí tổng giám đốc nữa rồi. Có phải là nên xem xét lại người tổng giám đốc phù hợp mà ông đã chọn không? Diệp Minh làm ông quá thất vọng rồi. Thường ngày điềm đạm nho nhã, không ngờ sau lưng lại chơi bạo như vậy. Thật sự khiến tôi mở mang tầm mắt đó nha. Nếu như cô đã không cần mặt mũi thì để tôi xé nát mặt cô ra. Anh đánh tôi sao? Đồ đàn ông thúi, anh dám đánh tôi sao? Ra tay đánh người. Con chó điên này ở đâu ra vậy? Thằng khốn. Cái thứ không biết sợ là gì này. Cô ta là ai chứ? Anh không muốn sống nữa à? Cô ấy là người phụ nữ của tôi. Dương Phong, đừng nói lung tung. Từ hôm nay trở đi, ai dám đụng đến một ngón tay của Minh Minh thì tôi sẽ trả lại người đó thật xứng đáng. Ai dám làm cho cô ấy không vui thì tôi sẽ khiến người đó khổ sở cả đời. Cảm động quá đi này. Nhưng mà anh là cái thá gì chứ? Út. Ông nội, Diệp Như, hai người đừng tức giận. Cậu nói Diệp Minh là người phụ nữ của cậu sao? Không sai. Nếu Trần Kim Phong đến rồi mà cậu vẫn dám nói như vậy
thì tôi sẽ phục cậu. Dù hôm nay ông trời có đến thì cô ấy vẫn là người phụ nữ của tôi thôi. Cậu đỉnh đó. Gáy lớn thế nhỉ? Trần Kim Phong, người thừa kế Trần gia. Phá hỏng chuyện tốt của tao này. Dạo này khỏe chứ? Pocket Cine. Rất tốt. Còn anh? Sắp không ổn rồi đó. Tôi có chỗ nào không ổn chứ? Còn mắt? Còn nghĩ đến mắt nữa sao? Cậu chán sống rồi sao? Muốn báo thù sao? Đến đi. Ra tay liền đi. Nào. Trực tiếp khiến anh thành một thằng mù. Vậy thì không phải quá hời cho anh rồi sao? Tiếp theo vào ngày đầu tiên, mắt của anh sẽ cảm thấy khó chịu. Hôm thứ hai, tầm nhìn sẽ mờ và theo đó là nhìn thấy hình ảnh kép. Ngày thứ ba sẽ đau đớn không chịu nổi, rồi tự tay cào đến mù lòa đôi mắt của mình. Đồ rác rưởi. Cậu cũng chỉ biết nói khoác thôi. Trần thiếu gia, cậu ta tự xưng là người đàn ông của Diệp Minh đó. Nực cười. Thằng mù kia, nếu như cậu chịu làm một con chó hoang thì ông đây còn có thể cho cậu một con đường sống. Còn nếu như tên rác rưởi cậu đã chán sống rồi, vậy thì ông đây cũng có thể giúp cậu mở mắt to ra mà ngắm nhìn thế giới này nhiều hơn đi. Ánh sáng của anh chỉ còn lại có 3 ngày thôi đó. Miệng chó không thể mọc ngà voi. Diệp Minh, cháu đưa thằng này ra khỏi đây cho ông. Dương Phong, chúng ta đi thôi. An phận với hiện tại thì cả đời giàu sang, nếu không thì sẽ hối hận đến cuối đời. Trông chừng vợ anh cho kỹ, nếu không thì anh sẽ có một cặp sừng mãi mãi không gỡ xuống được đó. Ông cụ sức khỏe không tốt là bởi vì chuỗi hạt ở trên cổ tay phải, nó đã hút đi quá nhiều sức sống của ông. Đây là tấm lòng của người con cả đã dành tặng cho tôi. Chẳng lẽ ý của cậu là anh muốn nói là ba tôi muốn lấy mạng của ông nội tôi sao? Nếu đúng là ba của cô tặng, vậy thì ba của cô đúng là muốn lấy mạng ông nội cô rồi. Thằng khốn. Ông nội ơi, bình tĩnh lại đi ạ. Kiếm thất tinh. Ông nội có con mắt thật tinh tường. Trần thiếu gia biết được sức khỏe của ông nội không tốt lắm, nên đã đặc biệt đến Sông Tương một chuyến. Được đại sư truyền kỳ Trịnh đại sư khai quang, có trị giá lên đến hàng triệu tệ. Ông nội, ông treo nó ở trong nhà, có thể kéo dài tuổi thọ được tốt lắm. Ông nhận nhé. Một thanh kiếm đoạt mạng, nhìn mà xem vui thế nào kìa. Diệp Minh, chọc ông nội tức lên đường để không còn ai quản lý được cô nữa, đúng không? Ông nội đã tìm cho cô một người đàn ông tốt như Trần thiếu gia mà cô không cần, vậy mà lại lôi đại một người đàn ông ở ngoài đường về. Ở ngoài đường lôi đại một người về sao? Biết ngay mà. Minh sao có thể nhìn trúng một thằng mù chứ? Anh đừng nói nữa, nói tiếp đi chứ. Tôi trái lại muốn nghe thử. Thanh kiếm thất tinh này sao lại biến thành thanh kiếm lấy mạng người rồi? Nhất định cậu ta sẽ nói ông nội tuổi cao sức yếu, không chịu đựng nổi. Tuổi cao sức yếu chỉ là một mặt thôi. Điều quan trọng là phương thức khai quang của thanh kiếm thất tinh này không đúng, kết hợp với chuỗi hạt đó, dù khỏe mạnh đến mấy cũng không thể chịu đựng nổi. Về lâu về dài chỉ có thể lên đường thôi. Thế mà dám làm nhục Trịnh đại sư sao? Có phải là Trịnh đại sư đã khai quang theo như lời anh nói hay không? Tôi nghĩ là anh biết rõ hơn ai hết. Tôi không thừa lời nhảm nhí với cậu. Ngớ ngẩn, ngu dốt. Trần thiếu gia ơi, cái loại rác rưởi ở dưới đáy xã hội như anh ta, sợ là đến cả quý danh của Trịnh đại sư cậu ta cũng chưa được nghe tới. Nếu như cậu đến đây để diễn kịch, đã diễn rồi thì có phải nên diễn cho tròn vai hay không? Quà gặp mặt đâu. Lần đầu đến Diệp gia mà đến tay không sao? Vì đến vội vàng quá cho nên đã mang rồi. Lấy ra đi nào, cho mọi người mở mang tầm mắt. Bích tỷ sao? Nhìn vào hình dạng và màu sắc đậm nét này, chẳng lẽ đây là loại quý hiếm bậc nhất trong các loại bích tỷ? Tinh linh xanh sao? Bích tỷ là gì? Tinh linh xanh là gì? Thưa ông nội, viên đá quý hiếm bậc nhất này, Tô Thúy Vân của tập đoàn Thiên Hải đã đấu giá giành về với giá 10 triệu tệ đó ạ. Chú ruột của cháu đã có mặt ở đó. 10 triệu sao? Quả thật là Tô Thúy Vân đã tranh viên tinh linh xanh về tay với giá 10 triệu. Anh cũng đã nói rồi đó, Tô Thúy Vân đã mua về rồi mà, bây giờ lại nằm trong tay cậu ta. Sao vậy nhỉ? Tô Thúy Vân tặng cho cậu ta sao? Dương Phong, anh lấy ở đâu ra vậy? Tô Thúy Vân tặng tôi đó. Sau khi cậu bị mù thì cậu không biết giữ mồm giữ miệng luôn nhỉ? Sao cậu không nói là Ngọc Hoàng Đại Đế tặng cho cậu luôn đi? Chẳng lẽ là đồ nhái sao?
Sao anh ta có thể được tặng món châu báu trị giá lên đến hàng triệu cơ chứ? Cô, sao vậy? Còn muốn đánh tôi nữa sao? Sao thế? Bị vạch trần nên thẹn quá hóa giận sao? Một thằng mù như cậu cũng mơ mộng chiếm được trái tim của Minh Minh sao? Cóc ghẻ mà muốn ăn thịt thiên nga sao? Minh Minh này, Pocket City. vào ngày sinh nhật của em, anh sẽ cầu hôn em trước mặt mọi người. Cầu hôn vào sinh nhật sao? Lãng mạn quá đi. Được, tốt lắm. Cứ định sẵn vào ngày sinh nhật của Minh Minh đi. Ông nội, dám từ chối thử xem. Một nữ sinh viên đại học đang mang thai đứa con của anh ta bị ép phải nhảy lầu bỏ mạng. Ông muốn cháu kết hôn với loại người như vậy sao ạ? Ai rồi cũng sẽ thay đổi chứ. Cô không thể cứ mãi bám víu vào những chuyện ở quá khứ. Đàn ông mà. Kết hôn rồi, sinh con xong là xong chuyện. Mấy người này là người nhà của cô sao? Tôi thấy giống kẻ thù hơn đó. Đi, bỏ bàn tay bẩn thỉu của cậu ra mau. Thằng mồ thối kia cậu đừng có. Ông nội, lỡ như Trần Kim Phong ôm hận chúng ta thì sao đây? Trần thiếu gia không mang kiếm thất tinh đi, chứng tỏ không ghim hận chúng ta. Nếu như Minh Minh đến cùng vẫn không chịu gả vào Trần gia thì khó nói đó. Ông Lương, chờ ông đã lâu, ông hãy đến xem thử thanh kiếm thất tinh này đi. Lương Văn Sinh, đại sư cấp 6 giới đầu cổ. Sao cái này lại bị vỡ rồi? Cái này sao? Vừa rồi một tên lừa đảo mù cầm nó đến đây để giở cho lừa gạt nên bị tôi đập vỡ đó. Tôi thấy cô mới là người mù đó, đi đập vỡ viên bích tỷ có trị giá hàng triệu tệ này. Ông Lương à, ông nhìn nhầm rồi phải không? Món đồ mà thằng mù đó tặng sao có thể có trị giá hàng triệu tệ chứ? Ông Lương này, ông nội mời ông đến để xem cái thanh kiếm thất tinh này cơ. Cái thứ đồng nát gì vậy? Mấy người thật đúng là sỉ nhục tôi mà. Tôi đã đập vỡ viên bích tỷ giá 10 triệu sao? Cái con phá của, tao muốn tát mày toi đời cho rồi. Viên bích tỷ của tôi, tinh linh xanh của tôi. Ông nội, giờ ông có đánh ngủm Diệp Như thì cũng vô dụng thôi. Ai mà có ngờ nó là thật chứ. Đó là 10 triệu của ông đó. Theo như cháu biết, Tô Thúy Vân có 2 viên bích tỷ giống hệt nhau. Pocket Cô ta đã City. tặng 1 viên thì nói không chừng cũng sẽ tặng viên thứ 2 thì sao? Minh Minh này, cháu mau hỏi Dương Phong thử xem còn viên bích tỷ nào nữa hay không. Nếu như cháu có thể bảo cậu ta tặng thêm 1 viên nữa thì ông đảm bảo sẽ không ép cháu gả cho Trần Kim Phong nữa đâu. Mọi người thật sự cho rằng viên bích tỷ đó là của cậu ta thật sao? Nếu không thì sao? Trộm đó? Trộm sao? Chỉ có khả năng này thôi. Đồ vật mà Tô Thúy Vân bị trộm mất, ai dính vào cũng rước họa. Vậy chuyện này chính là Diệp Minh đã hợp tác với người ngoài để hủy diệt Diệp gia chúng ta đó. Bây giờ tôi dùng tư cách là người có ơn cứu mạng để hỏi anh, viên bích tỷ đó rốt cuộc làm thế nào mà có vậy? Thật sự là do Tô Thúy Vân tặng đó? Không phải là từ nhỏ cô ta đã bị đau nửa đầu sao? Sau đó tôi đã nhấn huyệt cho cô ta vài lần, hiệu quả không tệ, nên bích tỷ là quà cảm ơn. Tạm thời tin tưởng anh đó. Các chị em của tôi ơi, tôi thực sự có thể nhìn thấy được đó. Đúng rồi, anh đã có thể nhìn thấy rồi. Nào Dương Phong này, xem thử kích cỡ của chị là gì nào. Quản lý Triệu kêu mọi người xuống lầu họp đó. Lại họp sao? Dương Phong, quản lý Triệu nói sẽ không truy cứu anh nữa, anh yên tâm đi nhé. Sao Triệu Dũng lại rộng lượng như vậy được chứ? Quản lý Triệu còn nói là anh ta không biết đêm đó người ở trong phòng bao Phượng Hoàng là Diệp Tổng. Nếu như không có anh thì cửa tiệm của chúng ta đã phải đóng cửa rồi. Anh ta nói là muốn thưởng cho anh đó. Thưởng cho tôi sao? Dương Phong, tôi đã thích anh rất lâu rồi. Cô làm gì vậy? Dương Phong ơi, tôi thích anh. Trần thiếu gia, tôi có thể đảm bảo mà nói cho anh biết, cái thằng Dương Phong này không ngủm cũng phải tan. Vương Hổ sắp đến rồi. Vương Hổ của bang Hắc Kim sao? Đúng vậy, chính là bá chủ của con đường phía Pocket đông đó. City. Đàm Lily đây là bị đánh thuốc rồi sao? Huyệt hợp cốc.
Đây là thứ mà Triệu Dũng kêu cô đem đến sao? Anh ta đã cho cô ăn cái gì rồi sao? Đồ uống. Anh ta nói đó là đồ nhập khẩu. Triệu Dũng cái tên rác rưởi đó. Đàm Lily, con đàn bà thúi. Thằng rác rưởi này, ông đây trừng trị chúng bây. Lên. Đã ngủ với người phụ nữ của ông đây mà còn dám đánh ông đây. Chán sống rồi phải không? Anh Hổ, là do tôi đã quyến rũ anh ấy đó, con đàn bà thúi. Thả ra, ông đây đánh cô ta xong thì sẽ đến lượt cậu. Cậu có biết ông đây là ai không hả? Ông là người của bang Hắc Kim đó. Chán sống rồi sao? Đừng mà Dương Phong. Anh Hổ ơi, không liên quan gì đến Dương Phong cả. Tất cả đều là do tôi. Chúng ta quen nhau nhiều năm như vậy. Ông đây luôn cho rằng cô là một người kiên cường khí khái, nên chưa bao giờ động vào một ngón tay của cô. Tôi không ngờ cô lại là cái loại kiên cường này. Con đàn bà thúi. Đừng tự nói mình cao thượng như vậy chứ. Dương Phong ơi, anh Hổ chưa bao giờ cưỡng chế ép buộc tôi cả. Đó là bởi vì anh ta có lòng nhưng không có sức. Ý cậu là sao? Ý tôi là anh chỉ có thể ở trước mặt phụ nữ nhìn chằm chằm mà thôi, chứ hàng của anh không dùng được. Cậu làm nhục tôi sao? Tôi có làm nhục anh hay không thì anh tự biết mà. Có chút bệnh vặt này thôi mà anh còn không dám thừa nhận, mà còn xưng là bá chủ đường phía đông gì chứ. Đợi đến khi cậu giống như một tên thái giám thì cậu sẽ không còn ở đây mà nói mấy lời vớ vẩn này nữa đâu. Tìm một ông bác sĩ trung y châm cứu một chút vào những vị trí này, rồi ngày mai anh sẽ phải đến cảm ơn tôi đó. Làm qua loa vài cái, lừa kẻ ngốc sao? Mang theo người của anh. Cút đi. Đợi đó. Đi thôi. Chị Lâm thấy thế nào rồi? Tối hôm qua uống rượu đến nửa đêm, đã nôn tầm đâu đó 18 lần. Thật sự khó chịu lắm luôn. Nhưng chỉ cần cậu ấn nhẹ như vậy, tôi cảm thấy tôi còn có thể uống thêm một chập nữa đó. Đừng uống nhiều rượu. Chuyện ngày hôm qua đừng để bụng chị nhé. Chị, đầu cậu sao thế? Bị Dương Phong đánh đó. Chị họ, em bị đánh thì không sao đâu. Quan trọng là cậu ta còn đánh cả vương hổ của bang Hắc Kim nữa đó. Triệu Dũng, cậu nói vớ vẩn cái gì đó? Em cũng không phải thằng mù thì sao ăn nói vớ vẩn được chứ? Chị họ này, chị nhìn đi này. Hôm qua sau khi chị đi, cái tên Dương Phong này còn nắm đầu em, đập mạnh vào tường. Em bị đánh thực sự không quan trọng, nhưng cậu ta vậy mà lại lên giường với Đàm Lily, bị Vương Hổ bắt tại trận. Cái gì? Vương Hổ tìm cậu ta để tranh cãi mà cậu ta lại đánh Vương Hổ. Được khiêng đi rồi. Đó là bá chủ con đường phía đông của bang Hắc Kim đó. Thằng mù này còn mặt mũi cười sao? Chị họ này, cậu ta là muốn hãm hại chị đó. Loại người này chị giữ lại làm gì chứ? Dương Phong, đầu của Triệu Dũng có phải là do cậu đánh hay không? Đúng vậy. Cậu còn đánh cả Vương Hổ luôn sao? Đúng vậy đó. Tôi đã cho cậu công việc này, và đây là cách cậu trả ơn tôi sao hả? Triệu Dũng đã ra tay trước mà. Anh ta đã chuốc thuốc Lily đó, sau đó lại gọi Vương Hổ đến. Nếu như chị không tin thì tôi cũng không còn cách nào khác. Chị họ, đây là đoạn phim vụng trộm của Dương Phong và Đàm Lily. Em chỉ cắt lấy một phần nhỏ thôi. Đoạn sau xấu hổ đến mức không nhìn nổi luôn. Cái miếu nhỏ này của tôi không thể chứa nổi vị Phật lớn như cậu. Dương Phong, cậu đi đi. Hôm nay Vương Hổ sẽ trở lại để cảm ơn tôi đó. Cảm ơn cậu sao? Cảm ơn 8 đời tổ tiên của cậu sao? Chị họ ơi, anh Hổ quả thật đã đang trên đường đến đây rồi. Anh ta cũng không dễ nói chuyện giống như Diệp Tổng đâu. Nếu như bây giờ chị còn không đuổi việc Dương Phong thì cửa tiệm này của chúng ta không giữ nổi đâu. Chị họ, anh họ của em sau khi qua đời chỉ để lại cho chị duy nhất một thứ, chính là cái cửa tiệm này thôi đó. Chị nỡ lòng để cho nó bị phá hủy trong tay một người ngoài sao? Dù cho anh có nói hay đến đâu thì lát nữa Vương Hổ đến, anh cũng sẽ phải biết tay thôi. Mượn danh nghĩa của anh Hổ để ra uy, sao cậu dám? Anh Hổ đến rồi. Lát nữa anh Hổ hỏi đến, chị cứ nói là đã đuổi việc cái tên Dương Phong này rồi nhé. Anh Hổ, Dương Phong đã không còn là nhân viên của cửa tiệm chúng tôi nữa rồi.
Anh cứ tùy ý xử lý cậu ta, chị họ tôi cũng sẽ không có bất kỳ ý kiến gì đâu ạ. Anh Hổ ơi, Dương Phong, chắc là có hiểu lầm gì đó. Không có hiểu lầm gì cả. Cái thằng này không những đã chơi người phụ nữ của anh mà còn đánh anh nữa. Anh, chuyện này hoàn toàn điên rồ, bắt đầu nói những lời linh tinh rồi. Có thể thấy hôm qua đã bị đánh nghiêm trọng như thế nào luôn đó. Cái loại giống như thằng mồ thúi này phải bị chặt thành 8 mảnh mới xong chuyện đó. Cậu còn dám ngồi sao? Coi thường anh Hổ sao? Đúng không anh Hổ? Cậu không xem ông đây ra gì đúng không? Anh Hổ ơi, không phải tôi, là cậu ta. Cậu chuốc thuốc đàm Lily, còn coi ông đây như dụng cụ. Cậu chán sống rồi sao? Đừng đánh mà. Đừng đánh mà, đừng đánh nữa mà. Cứ như thế này đi. Còn có lần sau nữa thì tiện anh ta lên đường luôn. Anh Phong, nghe anh đó. Tối hôm qua được 3 lần. Cảm giác đã lâu không có thật tuyệt vời. Đây là danh thiếp. Loại thuốc đó tôi có cần uống nữa không? Tôi đang định nói với anh đây. Thứ thuốc đó của anh không cần phải uống nữa. Châm cứu thì còn cần làm thêm 4 lần nữa. Phải nhớ kỹ nhé. Trong quá trình châm cứu hãy cố gắng kiềm chế đó. Vâng, kiềm chế ạ. Anh Phong này, nếu không có chuyện gì khác thì tôi đi nhé. Đi. Bà chủ Lâm, sau này cửa tiệm của cô tôi sẽ bảo kê. Có chuyện gì cứ gọi điện cho tôi. Tạm biệt. Chị Lâm, Diệp tổng đến rồi, tôi đi tiếp đón cô ta một chút. Anh Vương bảo kê cửa tiệm. Chị họ, chị còn chưa nhìn ra sao? Đến cả anh Hổ cũng bị thằng mồ đó lừa rồi. Đợi lát nữa anh Hổ phản ứng lại rồi thì tất cả chúng ta sẽ phải đối mặt với thảm họa lớn đó. Gì mà vừa châm cứu vừa uống thuốc chứ. Dương Phong cậu ta cũng đâu phải là bác sĩ đâu. Cậu ta chỉ là một thằng massage thúi thôi. Lỡ như thân thể của Vương Hổ bị Dương Phong làm hỏng thì ai cũng đừng hòng sống. Dương Phong cậu ta không chỉ lừa mỗi Vương Hổ mà còn lừa cả Diệp tổng nữa. Vậy phải làm sao đây? Đương nhiên là đuổi việc cậu ta rồi. Cắt đứt quan hệ càng sớm càng tốt. Nhưng mà, chị gái tốt bụng của em ơi, nhưng mà cái gì nữa chứ? Thảm họa sắp xảy ra rồi đó. Hôm thứ Hai, tối qua ngủ ngon không? Cũng được. Giúp tôi massage thêm một chút nữa đi, nhưng mà không thể ngủ được. Có chuyện gì sao? Đưa anh đi ăn đó. Anh đừng có hiểu lầm. Là do liệu trình massage của anh rất có hiệu quả. Tôi không muốn mắc nợ người khác mà thôi. Đây không phải là nhị tiểu thư của Diệp gia, Diệp Minh đây sao? Từ Nhược Mộng. Buổi họp lớp lần trước là ai nói là đã từ chối Trần Kim Phong đến chỗ này nhiều lần nhỉ? Trần Kim Phong sao? Toàn bộ Hải Châu này, người phụ nữ có thể từ chối Trần Kim Phong, sợ là không có được bao nhiêu người. Chồng ơi, không phải là hôm nay anh đã nhìn thấy một người rồi sao? Diệp Minh, cô chọn tới chọn lui, lại chọn cái thứ như thế này sao? Tôi chọn loại đàn ông nào không liên quan gì đến cô cả. Lo chuyện bao đồng. Cô nghĩ là tôi muốn quan tâm cô sao? Còn không phải do sợ cô làm mất mặt chị em chúng ta sao? Tôi với cô thân nhau lắm sao? Mấy chị em chúng ta tìm đàn ông không phải là thiếu gia nhà giàu thì cũng là người có quyền cao chức rộng. Giống như Minh Đạt nhà tôi này, anh ấy là lãnh đạo tối cao của Sở Công Thương đó. Còn cô thì lại tìm được một tên quê mùa. Chắc không phải vừa mới ra khỏi núi đâu nhỉ? Thôi mà, được rồi. Đây là danh thiếp của tôi, cô xem thử. Tốt nhất cô nên quỳ xuống đất và nhặt tấm danh thiếp lên đi. Cô có thể để chúng tôi ăn một bữa trọn vẹn được không vậy? Mắt nhìn đàn ông của cô không tốt thì cũng thôi đi, nhưng lại không có não. Đắc tội với Minh Đạt nhà tôi, về sau công việc kinh doanh của Diệp gia của cô còn muốn hoạt động bình thường không vậy? Từ Nhược Mộng, ý cô là sao? Minh Đạt ơi, sau này anh đừng xử lý đơn xin phê duyệt của Diệp gia bọn họ nữa, được? Từ Nhược Mộng, đi ra ngoài ăn một bữa cơm mà cũng gặp chuyện phiền phức nữa. Minh Đạt ơi, chúng ta đổi nhà hàng khác đi, được không ạ? Được chứ, nghe lời em hết. Đi thôi. Cậu trai này, cậu không cần phải tức giận đâu. Tôi và Minh Minh đang vui vẻ ăn cơm ở đây thì đột nhiên xuất hiện con đàn bà độc địa khiến người ta ghê tởm. Tôi không nên tức giận sao? Nói ai là đồ đàn bà độc địa đó còn cần phải nói nữa sao? Cái miệng đó của cô, xem thử xem, mùi hôi thối nồng nặc. Đồ quê mùa này anh chán sống rồi sao? Không cần phải đi tìm nhà vệ sinh đâu, chỉ cần nhìn vào miệng của cô là biết rồi. Minh Đạt ơi, anh ta bắt nạt em. Phụ nữ bọn họ cãi vặt với nhau, một người đàn ông như anh xen vào làm gì? Đừng nhỏ nhen như vậy có được không? Thật sự không có tấm lòng rộng lượng được như anh Lưu đây. Minh Đạt nhà tôi là ai chứ? Anh có thể so sánh được sao? Thật sự không thể so sánh được. Biết vậy là tốt.
Anh Lưu này, chúc mừng nhé. Chúc mừng gì? Bây giờ biết nói lời dễ nghe sao? Làm trò hề. Đàn ông mà, dù gì cũng phải rộng lượng một chút chứ. Đúng vậy, có thể bao dung được cả chuyện trong bụng của vợ mình đang mang thai đứa con của người đàn ông khác luôn mà. Đây không phải điều mà người bình thường có thể so được đâu. Khâm phục. Khâm phục thật đó. Anh đang nói nhảm cái gì vậy hả? Cậu làm như vậy nhàm chán lắm đó. Tôi thấy Diệp gia là cảm thấy bản thân đang phát triển suôn sẻ quá rồi phải không? Tôi cũng không ngại chèn ép đà phát triển của Diệp gia đâu. Cần gì phải căng thẳng như vậy chứ? Anh Lưu không thể làm cho vợ mình có thai được thì hãy để những người đàn ông khác giúp đi. Hơn nữa có thai, đây chẳng phải là tin vui lớn hay sao? Còn dám nói nhảm nữa thì tôi sẽ xé nát cái miệng thối của anh ra đó. Thủ tục phê duyệt của Diệp gia về sau đừng hòng được thông qua ở chỗ của tôi. Diệp Minh, tôi nói cho cô biết, chuyện này còn chưa xong đâu. Chuyện này còn phải tiếp tục chứ. Nói thế nào thì bé con cũng phải tầm 9 tháng mới có thể ra ngoài. Cậu nói nhảm thêm một câu nữa thử xem. Anh Lưu này, tôi có nói lung tung hay không thì anh đưa cô ta đến bệnh viện kiểm tra một chút là biết. Sáng sớm em đã đi bệnh viện rồi đúng không? Minh Đạt, chúng ta đi thôi. Em không. Minh Đạt. Cái gì đây? Em thật sự có thai rồi sao? Minh Đạt, không phải lần trước anh đã đến chỗ của trưởng khoa Trương sao? Ông ấy nói bệnh của anh đã khỏi rồi. Em muốn tạo cho anh một bất ngờ đó. Bất ngờ sao? Bất ngờ cái gì chứ? Đi mau. Làm thế nào mà anh biết được Từ Nhược Mộng đang mang thai vậy? Cơ thể có bệnh có thể được biểu hiện ra dưới dạng khí, cũng có thể biểu hiện lên trên khuôn mặt. Vậy anh nhìn tôi thử xem. Tôi cảm thấy cô bây giờ có phải đã bắt đầu thích tôi rồi phải không? Anh Lưu, Dương Phong anh ấy thực sự có lòng tốt. Cô Diệp, Từ Nhược Mộng cô ta nói năng bậy bạ. Tôi vô cùng xin lỗi vì những rắc rối mình đã gây ra cho cô. Hôm nay tôi sẽ ly hôn. Cậu Dương, nếu không có cậu thì tôi vẫn chưa biết chuyện gì cả. Cảm ơn rất nhiều. Xin hỏi cậu Dương, làm thế nào cậu phát hiện ra vậy? Nhìn ra đó. Vậy cậu Dương này, vấn đề này của tôi còn cách nào chữa được không vậy? Đơn giản thôi. Đơn giản sao? Tôi đã chạy chữa ở vô số bệnh viện, uống không biết bao nhiêu loại thuốc, đều vô dụng. Anh đó, không phải chỉ là do mấy con nòng nọc không đủ sức sống thôi sao? Có chuyện gì to tát đâu. Có giấy và bút không? Dựa theo đơn thuốc này mà uống. Hôm nay uống, ngày mai thấy hiệu quả. Nhanh như vậy sao? Có nhanh hay không? Anh thử là biết ngay mà. Vô cùng cảm ơn cậu. Nếu như có hiệu quả, tôi sẽ biết ơn vô cùng. Thôi tôi không làm phiền hai người nữa. Dương Phong, anh không thể kê bừa đơn thuốc cho người ta được. Ông nội, anh còn dám tới sao? Cái đồ tham lam không biết điểm dừng. Dương Phong, tôi hỏi cậu, viên bích tỷ đó từ đâu mà có? Dương Phong đã chữa khỏi chứng đau nửa đầu của Tô Thúy Vân. Nên Tô Thúy Vân, ông hỏi cháu sao? Kẻ trộm này quả nhiên giỏi nhỉ. Đã trộm cả trái tim của Diệp Minh đi luôn rồi. Ai là kẻ trộm? Anh là kẻ trộm đó. Trộm mất viên bích tỷ của Tô Thúy Vân. Trộm sao? Chẳng lẽ là Tô Thúy Vân tặng cho anh sao? Được thôi, cô nói trộm thì là trộm đi. Nói chuyện trộm cắp một cách rất thản nhiên như vậy, xem ra là trộm quen thói rồi nhỉ. Nhưng cậu có biết chuyện này sẽ mang đến cho Diệp gia mối nguy lớn như thế nào không hả? Ông nội, Diệp Minh luôn mang theo một tên trộm ở bên cạnh mình. Cháu cho rằng cô ta đã không còn thích hợp ngồi ở vị trí tổng giám đốc này nữa rồi. Công ty đang gặp khủng hoảng lớn như vậy mà cô không biết. Cô cảm thấy thích hợp không? Tập đoàn Thiên Hải của chúng ta rớt từ 3 sao xuống còn 1 sao. Sao cơ? Cũng bởi vì cháu đã tìm một người đàn ông. Đàn ông không sạch sẽ về. Ông nội ơi, tập đoàn Thiên Hải có một hệ thống xếp hạng sao riêng biệt. Chuyện này không liên quan gì đến Dương Phong cả. Anh ta đã trộm viên bích tỷ của Tô Thúy Vân. Tập đoàn Thiên Hải đã điều tra ra mối quan hệ giữa hai người. Chút giận lên đầu Diệp gia chúng ta, do đó mà hạ xuống xếp hạng sao của chúng ta.
Cô nói xem có liên quan hay không hả? Chuyện rành rành như vậy rồi mà còn biện minh cho anh ta. Bị một thằng mù kiểm soát rồi sao? Cô có rẻ rách quá không? Tôi thấy cái miệng của cô mới rẻ rách đó. Sao vậy? Lại muốn đánh người nữa sao? Dám sao? Ông nội, cháu sẽ lập tức gọi điện cho trưởng phòng Hồ của tập đoàn Thiên Hải ngay. Alo. Xin chào trưởng phòng Hồ, tôi là Diệp Minh của tập đoàn Diệp Thị. Xin hỏi quý công ty vì sao lại hạ cấp xếp hạng sao hợp tác của chúng tôi vậy? Tập đoàn Thiên Hải chúng tôi có sự đánh giá chuyên sâu, Diệp ra các cô không đạt tiêu chuẩn thì đương nhiên sẽ bị hạ cấp thôi. Chuyện này không liên quan gì đến Dương Phong cả. Mấu chốt ở đây sao? Diệp Minh, trong mắt của cô, một thằng mù tàn tật còn quan trọng hơn Diệp ra chúng ta luôn sao? Rớt từ 3 sao xuống 1 sao sẽ gây ra hệ quả dây chuyền. Đúng là một mối nguy khủng khiếp. Nếu như cháu có thể chấp nhận lời cầu hôn của Trần thiếu gia thì chẳng phải vấn đề trước mắt của chúng ta đã được giải quyết rồi hay sao? Người như Trần thiếu gia mà không muốn, lại chọn một thằng mù, đúng là rẻ rúng không chịu nổi. Sao vậy? Anh không phục sao? Vậy thì anh hãy tìm đến tập đoàn Thiên Hải điều chỉnh sao lại như cũ đi. Không phải là cậu nói viên bích tỷ đó là do Tô Thúy Vân đã tặng sao? Vậy xem ra quan hệ của cậu với Tô Thúy Vân không bình thường rồi. Cậu đi tìm Tô Thúy Vân để giải quyết mối nguy lần này đi. Có vấn đề gì không? Không vấn đề gì. Cậu ta nói không vấn đề gì kia. Bản thân anh ta đã là một vấn đề lớn rồi, còn nói là không sao. Diệp Minh, một khi đã đưa cậu ta đi thì trước tiên phải giữ cho tốt cái miệng cậu ta đã. Dương Phong, xử lý vấn đề xếp hạng sao? Chỉ quen biết Tô Thúy Vân thôi là chưa đủ đâu. Quen biết sao? Cô là đứa trẻ 3 tuổi sao? Bị lừa dễ dàng như vậy? Dương Phong, ở ngay trước mặt ông cụ mà cậu dám nói là có quen biết với Tô Thúy Vân sao? Không chỉ quen biết mà còn rất thân đó. Mạnh miệng thật đó. Chuyện này cô cứ yên tâm đi. Ngày mai, thậm chí là hôm nay đã có thể sẽ có một kết quả tốt rồi. Thật sao? Ông nội, Diệp Minh cứ như vậy mà bị một thằng mù lừa mất tâm trí luôn rồi. Làm mất thể diện. Ông nội ơi, chuyện này cứ giao cho cháu đi. Cháu có một người bạn có quan hệ không tệ với trưởng phòng Hồ của tập đoàn Thiên Hải. Bây giờ cháu sẽ liên lạc thử. Thấy chưa hả? Đúng là Châu Vũ của chúng ta. Như đã tìm thấy một nơi nương tựa tốt. Cháu hãy nhìn lại người đàn ông mà cháu mang về kia. Ông ơi, mối nguy lần này đã qua rồi, nhưng mà chúng ta không thể giao lại Diệp ra cho Diệp Minh được nữa đâu. Nếu như Châu Vũ phát huy được khả năng của mình, Diệp ra giao cho hai vợ chồng cháu không thành vấn đề gì. Chiều nay tập đoàn Thiên Hải có một hội nghị xúc tiến đầu tư đấy. Có thể tham gia buổi đầu tư của tập đoàn Thiên Hải, hoặc là đối tác hàng năm sao, hoặc là một công ty có tiềm năng rất lớn được tập đoàn Thiên Hải công nhận. Diệp ra chúng ta trước giờ vốn dĩ không có tư cách để tham gia. Ông ơi, đó còn không phải là do Diệp Minh không có năng lực hay sao? Lúc cô ta vừa mới đến công ty nói rằng muốn làm cho công ty tỏa sáng rực rỡ, kết quả là tất cả chúng ta đều bị lôi vào rắc rối cả rồi. Có thể tham gia hội nghị xúc tiến đầu tư chiều nay thì tất nhiên vấn đề cũng được giải quyết. Vậy tôi lấy vài chỗ nhé. Ôi trời ơi, nói nghe dễ dàng quá nhỉ. Diệp Minh, hai người tụi bay cút đi. Alo, Tô Tổng, có thể gửi cho tôi vài tấm thư mời đến dự hội nghị xúc tiến đầu tư của tập đoàn Thiên Hải được không? Được rồi, cảm ơn cô nhé. Thư mời sẽ được gửi đến ngay thôi. Đây là diễn giết nghiện rồi sao? Gọi điện thoại cho Tô Thúy Vân đòi thư mời sao? Ba của tôi còn không có cái bản lĩnh này đó. Cậu ta đúng là không biết rõ năng lực của mình đến đâu mà. Đồ mặt dày không biết xấu hổ. Có phải là mặt dày hay không? Lát nữa chúng ta sẽ biết ngay thôi. Xin chào, xin hỏi cô Diệp Minh là ai vậy? Tôi là Diệp Minh, xin hỏi anh là? Chào Diệp Tổng, đây là thư mời của Tô Tổng gửi đến. Tô Tổng là Tô Thúy Vân của tập đoàn Thiên Hải sao? Toàn bộ Hải Châu chỉ có một Tô Tổng thôi. Thư mời cũng đã được gửi tới rồi, tôi về trước nhé. Dương Phong ơi, cảm ơn anh nhiều nhé. Cô là người định mệnh của tôi. Cảm ơn làm gì chứ? Tiểu Dương ơi, cháu có bản lĩnh này, sao không chịu nói sớm chứ? Cháu xem đi, vì hiểu lầm nhau nên mới có cớ sự này. Cháu không thể để bụng đâu nhé. Thư mời này là do cậu lấy được sao? Chứ chẳng lẽ là do anh lấy sao? Đúng là tôi đó. Đây là lịch sử trò chuyện của cháu và trưởng phòng Hồ, ông xem đi. Châu Vũ ơi, anh giỏi thật đó nha. Ông không có thấy trưởng phòng Hồ đồng ý mà. Ông nội ơi, một người có địa vị như trưởng phòng Hồ, trước khi việc này được hoàn thành thì sẽ không nói rõ ràng đâu. Người ta rất chú trọng đến tính thực tiễn. Ông nội, ông xem trưởng phòng Hồ cũng đã gửi đơn xin phép Tô Tổng rồi. Ông nội suýt chút nữa bị cậu lừa rồi. Cậu đã đạt đến đỉnh cao của sự lừa đảo rồi đó. Ông ơi, đây đều là công lao của Châu Vũ nhà chúng ta đó. Không thể nào để cho tên mù này cướp công được đâu. Cướp công người khác
Dương Phong, cậu to gan thật đó. Bị vạch trần rồi mà còn mặt mũi để cười nữa sao? Đầu óc không bình thường. Hội nghị xúc tiến đầu tư chiều nay, mấy người sẽ biết ai mới là người đầu óc không bình thường, ai có mặt dày hơn cả tường thành. Đi nhé. Dương Phong, tôi tiện anh, sao vậy? Cô vẫn muốn giữ cậu ta sao? Không thèm quan tâm Trần thiếu gia, mà lại quan tâm đến một người mù nhiều đến vậy. Cô nghĩ gì vậy chứ? Cô là tổng giám đốc của tập đoàn Diệp Thị, đại diện cho bộ mặt của toàn bộ Diệp gia. Để tôi xem nó có dám bước chân ra khỏi cái cửa này không. Tại sao? Vì bọn họ đã đập vỡ nát viên bích tỷ mà tôi đã tặng cho cậu. Tôi còn chưa hạ lệnh cấm vận Diệp gia là đã tốt tính lắm rồi. Tô tổng này, cô có thể giúp một việc không? Cậu muốn kêu tôi nâng cấp sao của Diệp gia cao lên sao? Đúng vậy. Gia đình họ đối xử với cậu như vậy, cậu giúp bọn họ làm gì chứ? Tôi đã nhiều lần mời cậu đến làm việc cho tập đoàn Thiên Hải, cậu dùng đủ mọi lý do để từ chối, mà bây giờ lại phải hạ mình cầu xin tôi đến giúp Diệp Minh. Tôi là phụ nữ, tôi cũng sẽ ghen đó. Chẳng lẽ Diệp Minh chính là người định mệnh mà cậu hay nhắc đến sao? Đúng rồi, tôi không tin vận mệnh. Nếu cô ấy không đưa tôi đến bệnh viện kịp thời thì đôi mắt của tôi đã không giữ được nữa rồi. Tôi cũng không thể hồi phục nhanh như vậy được. Đột nhiên có thể nhìn thấy, quả thật khiến người ta không thể hiểu nổi. Cậu đã lấy lại được ánh sáng. Tôi muốn làm một điều gì đó để mừng cậu. Thỉnh cầu của cậu tôi đồng ý. Cảm ơn chị Tô nhé. Nếu như cậu chỉ đang thèm thuồng thân thể của Diệp Minh, vậy thì cậu đã phản bội tôi rồi đó. Cậu mà lừa gạt tôi rồi thì tôi sẽ không dễ dàng bỏ qua cho cậu đâu đó. Tô tổng, hôm nay tôi đi đến đây để kiểm tra tình hình vệ sinh. Nhân viên vệ sinh hôm nay làm không chu đáo chút nào cả. Đúng vậy đó. Chị họ, mấy cái khác em nghe không rõ, nhưng mà khi nãy Tô tổng đã nói hai từ lừa gạt kia, chị cũng nghe thấy mà. Cái cậu Dương Phong này, cậu ta chính là một kẻ lừa đảo chuyên nghiệp đó. Thật không ngờ tới, Diệp gia của chúng ta cũng có ngày được tham gia hội nghị xúc tiến đầu tư của tập đoàn Thiên Hải. Ông ơi, đây đều là công lao của Châu Vũ đó. Người một nhà, không nói hai lời. Đúng vậy. Tương lai sáng lạn. Đương nhiên rồi. Diệp Minh, cô đang ngó nghiêng tìm gì vậy? Không phải là đang tìm cái tên tàn phế kia chứ? Cô thật sự nghĩ tên rác rưởi đó dám đến hay sao? Cậu ta nói dối như thật, to tiếng vang trời. Cô có thể dùng não một chút được không? Cháu càng ngày càng làm ông thất vọng. Không chạm mặt cái cậu họ Dương kia, tôi thấy trong lòng thoải mái vô cùng. Hy vọng từ nay về sau sẽ không cần gặp lại cậu ta nữa. Dương Phong, anh đến rồi. Sao anh lại đến đây? Tôi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi thôi. Cô cấm được tôi sao? Ở Diệp gia có Diệp Minh chống lưng cho cậu, còn đây không phải là nơi cậu có thể gây rối lung tung đâu nhé. Diệp Minh, thời khắc quan trọng liên quan đến sự thăng trầm của Diệp gia chúng ta. Nếu trong lòng của con còn có người ông nội là ông đây, thì kêu cậu ta cút đi. Dương Phong này, hay là anh đi trước đi, có một mình em ở đây thì có bị bọn họ bắt nạt không? Cậu muốn làm tôi tức toi đời luôn sao? Ông nội, bình tĩnh đi. Dù sao thì cậu ta cũng không có thư mời tôi vào hội trường, không cần phải có thư mời. Xông vào sao? Vậy anh vào thử đi. Quay lại đây. Anh ta vào trong rồi. Ông ơi, Dương Phong anh ấy vào trong rồi. Sao anh ta có thể vào được chứ? Chẳng lẽ cậu ta thật sự quen biết Tô Thúy Vân sao? Một tên rác rưởi thúi như anh ta làm sao có thể quen biết người có quyền thế như Tô Thúy Vân được chứ? Cháu không tin đâu. Xin chào, chúng tôi là người của Diệp gia. Diệp gia thì không cần thư mời đâu, mời vào. Diệp gia chúng ta ở tập đoàn Thiên Hải cũng có chút thể diện đó chứ. Người của Diệp gia không cần thư mời, chẳng phải là nói Dương Phong cái tên rác rưởi thúi này vậy mà lại được hưởng lợi từ Diệp gia chúng ta. Dương Phong, anh ta, Dương Phong, nghe tới là thấy phiền mà. Tôi vào rồi này. Nói gì đi nào?
Còn không phải là do được hưởng lợi từ Diệp gia chúng tôi sao? Rốt cuộc là có biết xấu hổ hay không vậy? Hưởng lợi của mấy người sao? Còn không phải sao? Một nơi trang trọng như thế này, nếu như không có Diệp gia chúng tôi thì cả đời này cậu cũng đừng mơ vào được. Còn không mau quỳ xuống dập đầu 2 cái với tôi. Diệp gia không cần thư mời, là do chị Tô sắp xếp đó. Chị Tô sao? Sao anh không gọi người ta là mẹ tôi luôn đi? Buồn cười quá đi. Cũng đã gọi là chị Tô rồi, có thể thấy được cậu với Tô tổng thân thiết như thế nào rồi. Hay là cậu kêu Tô tổng giúp Diệp gia nâng cấp sao, lên một chút đi. Minh Minh, chuyện đánh giá sao cô cứ yên tâm. Tôi đảm bảo với cô, nhất định sẽ là 3 sao trở lên. Nói như vậy thì Diệp gia chúng tôi còn phải cảm ơn anh nữa sao? Nếu như mấy người còn có lương tâm thì quả thật là nên cảm ơn tôi đi. Nói khoác mà không biết ngượng. Ông nội, không nên so đo với một thằng điên. Không phải là trúng kế cậu ta rồi sao? Buổi trưa cháu đã đi ăn cơm với trưởng phòng Hồ rồi. Trưởng phòng Hồ nói sao? Trưởng phòng Hồ không nói rõ, nhưng mà cháu đã nắm được đại khái ý chính. Việc khôi phục lại xếp hạng sao như cũ theo lý thuyết là không có vấn đề gì. Vậy thì tốt quá rồi. Ông nội, ông nói xem, nếu như nhà chúng ta không có Châu Vũ thì phải làm sao đây? Ai là người quan trọng với Diệp gia, trong lòng ông biết rõ. Tầm quan trọng của Diệp Minh đối với Diệp gia là thứ mà mấy người không thể tưởng tượng được. Anh không nói chuyện, không ai nói anh câm đâu. Trưởng phòng Hồ đến rồi. Trưởng phòng Hồ, chúc mừng ông cụ nhé. Yên là thứ hạng sao của Diệp gia đã được nâng lên 5 sao rồi. 5 sao sao? Thật sự không biết làm thế nào để cảm ơn trưởng phòng Hồ đây. Cảm ơn tôi làm gì chứ? Trưởng phòng Hồ, Châu Vũ gọi anh đến là anh đã giúp đỡ Diệp gia nâng hạng lên 5 sao thì không phải chúng tôi nên cảm ơn anh sao? Bộ Diệp gia mấy người định hại tôi sao? Trưởng phòng Hồ có ý gì vậy? Tôi không có tư cách nâng hạng Diệp gia lên 5 sao. Những lời như vậy sau này đừng có nói nữa nhé. Dương Phong, thật sự là anh. Tôi đã bảo cô yên tâm từ lâu rồi, mà cô có thèm nghe tôi đâu. Tiểu Dương này, cậu với Tô tổng thân nhau như vậy thì cậu phải giúp tôi giới thiệu một chút nhé. Nếu để Tô tổng gặp được ông, sợ là sẽ tức giận đó. Ý cậu là sao? Ông xem viên bích tỷ trị giá 10 triệu như rác mà đập vỡ, đổi lại là ông có tức giận hay không? Dương Phong, Tô tổng rất khó nói chuyện sao? Đối với kẻ mà cô ấy không thích thì cô ấy vô cùng khó nói chuyện. Mong nghĩ cách nào đó đi. Tô tổng mà truy cứu xuống sẽ liên lụy đến Châu gia đó. Dám liên lụy đến Châu gia thì tôi sẽ ly hôn với cô ngay lập tức. Em yêu anh nhiều như vậy, chỉ có một cách thôi. Đi cầu xin Dương Phong đi. Anh kêu em đi cầu xin cái thằng rác rưởi thúi đó sao? Còn dám kêu người ta là thằng rác rưởi sao? Dương Phong, đều là người một nhà cả, cậu có thể đừng trách móc. Tôi xin lỗi. Viên bích tỷ trị giá chục triệu mà chỉ nói một câu xin lỗi thôi sao? Quỳ xuống. Quỳ với Minh Minh đó. Nếu như Minh Minh có thể tha thứ thì tôi có thể cân nhắc bỏ qua chuyện này. Bảo tôi quỳ với anh sao? Anh nhận nổi cái quỳ này không? Cái đồ rác rưởi thúi. Diệp Như, sao lại ăn nói với Tiểu Dương như vậy? Em muốn ly dị đúng không? Mọi người nhìn đi. Trần Kim Phong, vậy mà lại ở cùng với giám đốc bộ phận tiếp thị của tập đoàn Thiên Hải sao? Chuyện này có nghĩa là gì sao? Trịnh Ngọc Minh, Trịnh tổng là người mà trưởng phòng Hồ có thể so sánh sao? Cấp cao thực sự của tập đoàn Thiên Hải. Thời điểm này mà Trần Kim Phong và Trịnh Ngọc Minh lại ở cùng nhau là để xem xét lại hợp đồng nâng cấp xếp hạng sao của tập đoàn chúng ta. Còn không hiểu sao hả? Cô đúng là hết thuốc chữa rồi mà. Anh mới hết thuốc chữa đó. Vừa mới đánh Trần thiếu gia, bây giờ lại cướp công của Trần thiếu gia. Anh có bao nhiêu cái mạng chứ? Thấy chưa, ông đã nói rồi. Từ 1 sao điều chỉnh thẳng lên 5 sao thì chỉ có Trần thiếu gia mới có cái năng lực này mà thôi. Sức mạnh của Trần gia đã đạt đến mức này rồi sao? Khoan hãng nói. Trần thiếu gia và Trịnh tổng qua đây rồi. Diệp tổng, chúc mừng nhé. Tôi sẽ phụ trách việc hợp tác với Diệp gia. Sau này hãy chiếu cố nhiều hơn nhé. Là Trịnh tổng chiếu cố chúng tôi mới đúng. Minh Minh, làm đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải là món quà cưới đầu tiên anh dành tặng cho em. Thấy thế nào? Có thích không? Trần thiếu gia, món quà lớn này của cậu, Diệp gia chúng tôi không biết làm sao để báo đáp. Ông nội, chúng ta là người một nhà, không cần nói hai lời đâu. Vì Minh Minh mà đánh đổi tất cả, cháu cũng nguyện ý. Minh Minh, mở to mắt ra nhìn cho rõ. Cái gì mới là đáng tin cậy? Chọn đàn ông thì phải chọn người như Trần thiếu gia đây, không giống như một số người nào đó
Thằng mù này sao còn ở đây nữa vậy? Ai mà biết được chứ. Giống như cái đuôi chó vậy đó. Cậu ta nói việc nâng Diệp ra lên 5 sao chính là công lao của cậu ta đó. Anh ta còn bắt tôi quỳ xuống nữa đó. Tôi thấy cậu chán sống lắm rồi đó. Mắt của anh đã bắt đầu xuất hiện triệu chứng khó chịu rồi đúng không? Không sao, bụi bay vào mắt thôi. Vô cùng yêu thích Minh Minh chứ gì. Tôi nói cho cậu biết, tôi theo đuổi Minh Minh cũng chỉ vì muốn đổi gió thôi. Đợi đến khi tôi theo đuổi được rồi thì tôi sẽ tặng cô ta cho rất nhiều đàn ông khác. Có tức giận không nào? Trịnh Tổng, tập đoàn Thiên Hải và Diệp gia có thể trở thành đối tác 5 sao là nhờ ai? Tôi nghĩ anh là người hiểu rõ nhất nhỉ. Quả thực là tôi biết, chắc chắn là nhờ Trần thiếu gia rồi. Là nhờ cậu Dương. Cậu Dương sao? Dương nào cơ? Tuyệt đối không thể nào. Trịnh Tổng này, ông đã nói nhầm họ Trần với họ Dương rồi sao? Là Trần hay là Dương? Tôi còn có thể nhầm được sao? Trần Kim Phong, tôi nể tình cậu là người thừa kế của Trần gia nên đã nói thêm vài lời với cậu. Đừng vì vậy mà cho rằng cậu có thể tùy tiện sỉ nhục tôi nhé. Dự án hợp tác mà ba cậu đã bàn với tôi không cần phải tiếp tục nữa. Trịnh Tổng, Trịnh Tổng, Trịnh Tổng ơi. Tiểu Dương, cháu đó uống nhiều súp gà vào nhé. Cháu biết là Dương nào rồi. Số điện thoại của Dượng cháu. Dượng của cháu họ Dương đó, Dượng Dương Bình. Đúng đó, cháu nhớ ra rồi. Dượng của chúng cháu là nhà cung cấp lớn nhất của tập đoàn Thiên Hải. Dượng ơi, có phải gần đây Dượng đã cùng với Tô Tổng của tập đoàn Thiên Hải nhắc về chuyện đánh giá xếp hạng sao hay không ạ? Đã gọi một cuộc điện thoại, chắc cũng có ích một chút đó. Bảo ông Diệp yên tâm đi. Kết quả xếp hạng đã có rồi ạ. Là 5 sao ạ. 5 sao sao? Không ngờ là Tô Tổng lại cho Dượng thể diện như vậy. Lần này thì cậu không thể cướp công được nữa rồi nhỉ. Cả lũ mấy người. Ông nội, ông không thể chỉ vì một cuộc điện thoại mà. Cháu muốn nói gì? Cháu bị một thằng đàn ông xoay như trong chóng vậy. Ông thấy cháu đã không còn năng lực đảm nhiệm chức tổng giám đốc nữa rồi. Ông tuyên bố từ giờ trở đi tổng giám đốc tập đoàn Diệp Thị là Diệp Như. Cảm ơn ông nội. Ông nội thật sáng suốt. Còn tôi thấy là ngu ngốc đó. Cậu, ông nội ơi, ông tức giận như vậy là đã trúng kế của cậu ta rồi. Bây giờ tôi là tổng giám đốc, bây giờ cô đã không còn đủ tư cách để ký hợp đồng nữa rồi. Ông ơi, cút, cút đi cho ông. Minh Minh, tin tôi đi, bọn họ sẽ phải cầu xin cô thôi. Diệp Minh bởi vì quá tin tưởng anh mới ra nông nỗi này đó. Không cần quá lâu đâu, mấy người đều sẽ phải cầu xin Minh Minh thôi. Tôi cầu xin cô ta sao? Nếu như tôi không cầu xin thì anh hãy tự vào miệng mình đi nhé. Vậy nếu như cô cầu xin thì sao? Thì tôi sẽ gọi anh là ba. Được, vậy thì cô cứ chờ để gọi tôi là ba đi. Đi. Minh Minh, anh đừng đi theo tôi nữa. Tôi muốn được yên tĩnh một mình tôi. Người thân như vậy không đáng để cô buồn lòng đâu. Nếu không có Diệp gia này thì tôi sẽ giúp cô gây dựng nên một Diệp gia khác. Hôm thứ 3 đã dỗ dành người định mệnh của cậu. Vui vẻ rồi chứ? Chuyện kể ra thì dài đấy. Nâng hạng lên 5 sao vẫn chưa hài lòng sao? Diệp gia tham lam nhỉ? Chị tôi hiểu lầm rồi. Diệp gia là một đám người đầu óc có vấn đề. Qua cầu rút ván dễ xử lý mà. Tôi kêu chị Ngọc Minh lúc ký hợp đồng sẽ chỉ định Diệp Minh đảm nhiệm. Vậy thì cảm ơn chị nhiều nhé. Thật ghen tị với người định mệnh của cậu đó. Đến đây massage giúp tôi. Được. Cái gì? Được, tôi sẽ qua ngay. Sao vậy? Có chút chuyện. Vậy để tôi đi theo chị qua đó nhé. Ngày mai cậu không cần phải đi làm nữa. Anh không thể quyết định được. Là quyết định của chị họ tôi đó. Là do anh xúi giục phải không? Cần tôi xúi giục sao? Cả ngày hết lừa cái này đến lừa cái kia. Chị họ tôi không muốn bị cậu vạ lây. Là do Trần Kim Phong ra lệnh cho anh sao? Nghĩ sao cũng được. Tóm lại là cút đi. Muốn tôi đi rất đơn giản. Bảo chị Lâm đích thân nói với tôi. Chị họ ơi, ra đây chút đi.
Ngày mai cậu không cần đến nữa. Tiền lương đã được chuyển vào thẻ của cậu rồi. Dương Phong, tôi chỉ là một quá phụ thôi. Cậu thương xót tôi một chút. Mau lên xe đi. Triệu Dũng này, có phải là chúng ta đã hiểu lầm Dương Phong rồi hay không? Nếu như cậu ta không nhờ vào lừa đảo mà thực sự có được thiện cảm của Tô tổng giỏi như vậy, cậu ta đã phất lên như diều gặp gió rồi. Vậy tại sao không thôi việc đi? Làm nhân viên massage bộ vinh quang lắm sao? Cho nên sự thật chỉ có một. Đó chính là cậu ta sợ là một ngày nào đó bị phát hiện rồi thì sau này sẽ không có cơm ăn đó. Sắp bắt đầu thi công rồi, sao lại đột nhiên xảy ra chuyện như vậy? Diệp tổng, là do Vương Hổ của bang Hắc Kim ngấm ngầm làm khó dễ. Bang Hắc Kim sao? Tập đoàn Thiên Hải và bang Hắc Kim trước đây vốn dĩ luôn là nước sông không phạm nước giếng. Tại sao bang Hắc Kim lại đột nhiên gây rối vậy, còn đánh bị thương rất nhiều người của chúng ta nữa? Chuyện này vẫn chưa điều tra ra. Nhưng mà Vương Hổ đã nói rằng trong vòng 3 năm nữa, mảnh đất này ai cũng không thể động vào được. Mảnh đất này là ưu tiên hàng đầu của tập đoàn. Đừng nói 3 năm, thậm chí là 3 ngày cũng không thể đợi được. Điều tra nguyên nhân càng sớm càng tốt. Vâng. Tô tổng, Vương Hổ mang theo đàn em của bang Hắc Kim sắp đến đây rồi. Cô mau rời khỏi đây đi, tôi sẽ ngay lập tức điều người đến đây. Được. Có tôi ở đây thì Vương Hổ không dám động đến một sợi tóc của chị Tô đâu. Cậu có biết Vương Hổ là ai không hả? Là người có khả năng cao nhất để trở thành bang chủ đời tiếp theo của bang Hắc Kim, là bá chủ của con đường phía đông đó. Cho dù anh ta có là bá chủ của Hải Châu đi chăng nữa thì đến chỗ của tôi, anh ta cũng phải biến thành một con mèo ngoan ngoãn thôi. Nhóc này, nói khoác cũng phải biết chừng mực. Tô tổng là một người quý giá đến nhường nào. Cô ấy không thể chịu bất kỳ một rủi ro nào, dù là nhỏ nhất. Tô tổng ở đây sẽ không gặp phải bất kỳ nguy hiểm nào đâu. Nếu như Tô tổng có xảy ra chuyện gì thì tôi và cậu đều gánh không nổi đâu. Tô tổng, còn không đi thì sẽ không kịp đâu. Chị Tô, chị tin tôi đi, hôm nay tôi sẽ giúp chị giải quyết tất cả các vấn đề ở đây. Tôi thấy cậu là người của Vương Hổ đúng không? Lùi lại hết đi, Tô tổng ơi, lùi lại. Cậu có thể giúp tôi giải quyết gì cơ? Xử lý kẻ chủ mưu và bắt đầu thi công trở lại bình thường. Tôi có thể tin cậu không? Chị là chị của tôi đó. Được, tôi không đi. Tô tổng, chị không thể lấy bản thân ra để đùa được đâu. Bây giờ tôi chắc chắn 100%, chắc chắn là cậu ta quen biết Vương Hổ đó. Cậu quen biết Vương Hổ sao? Có quen biết. Chắc chắn cậu ta chính là gián điệp do Vương Hổ phái đến. Còn đứng đực ở đó làm gì? Mau đưa Tô tổng ra khỏi đây đi, đây không phải chuyện đùa đâu. Chị Tô, chị không thể tin tôi một lần được sao? Tin cái thằng gián điệp như cậu làm gì? Xử lý cho tôi. Đội trưởng, Vương Hổ đến rồi. Bảo vệ Tô tổng. Lần sau có cơ hội, tôi nhất định sẽ lấy mạng của cậu. Liều mạng với bọn họ. Ông đây đã nói rồi, không muốn nhìn thấy người của tập đoàn Thiên Hải ở đây. Cậu không coi lời ông đây ra gì sao? Tập đoàn Thiên Hải đã mua mảnh đất này rồi. Mấy lời anh nói không có lý lẽ gì cả. Ở Hải Châu, ông đây chính là luật. Mau mau đưa người của cậu cút hết đi, nếu không ông đây sẽ không tha cho cả lũ thúi chúng mày đâu. Tô tổng, làm phiền tới Tô tổng luôn rồi. Các anh em, bình thường các cậu rất khó để gặp được Tô tổng. Mở to con mắt của mấy cậu ra mà nhìn cho rõ, xem Tô tổng trông có được không nào? Rất được. Bang Hắc Kim nhiều lần gây rối, tôi muốn biết nguyên nhân. Tô tổng, mặc dù nói là cô trông rất thu hút, nhưng mà tôi đây là một người làm việc có nguyên tắc riêng của mình. Nguyên tắc của anh đáng giá bao nhiêu nhỉ? Cậu đang nói cái quái gì vậy? Dương Phong, tôi xem cậu như người bạn thân thiết, cậu đừng có hại tôi. Chị Tô, chị hãy bình tĩnh, đừng nóng vội. Cậu là cái thá gì chứ? Sao dám ăn nói với anh Hổ như vậy hả? Tránh qua một bên. Anh Phong, anh đến đây từ bao giờ vậy? Tại sao lại gây rối? Anh Phong, tôi được người khác giao phó, tôi có nguyên tắc, tôi không muốn nghe nguyên tắc. Nói cho tôi biết là ai đã giao phó cho anh. Anh Phong ơi, anh xem như vậy có ổn không nhé? Tô tổng, tôi dám đảm bảo sau này sẽ không có ai dám đến đây để gây rối nữa. Được. Anh Phong ơi, Tô tổng cũng đã nói là được rồi. Bị ai xúi giục? Tô tổng, những tổn thất mà tập đoàn Thiên Hải đã chịu sẽ được bang Hắc Kim chịu trách nhiệm toàn bộ. Hơn nữa tôi cũng sẽ cử người đến trợ giúp đội trưởng Ngô. Cơn đau nửa đầu của tôi lại tái phát rồi, quay lại giúp tôi ấn huyệt đi. Anh Phong, anh đừng ép tôi mà. Tôi ép anh đó thì sao? Anh cảm thấy mấy tên này đủ để tôi đánh sao? Đây thực sự là nguyên tắc đó. Nguyên tắc quái gì chứ? Tôi sẽ đếm 3 tiếng, nếu không thì tôi sẽ không khách sáo nữa đâu. 3. Dương Phong, 2. Được rồi.
Tôi thua, tôi phục anh rồi. Trần Kim Phong của Trần gia. Trần Kim Phong sao? Đội trưởng Ngô có mặt. Báo cho Trịnh Ngọc Minh biết, cắt đứt mọi hợp tác với Trần gia, cấm vận Trần gia trên toàn bộ ngành công nghiệp. Rõ. Một Trần gia nhỏ bé mà cũng dám làm chuyện xấu. Anh Phong, ở chỗ tôi còn có việc, vậy nên tôi về đó nhé. Đi đi. Cảm ơn anh Phong. Sau khi quay về tôi sẽ cử người đến giúp đỡ. Đội trưởng Ngô. Bên trái, quay. Bước đều, bước. Cậu Dương này, tôi là người thô lỗ, cậu đừng để bụng tôi nhé. Đội trưởng Ngô cũng bởi vì cân nhắc cho sự an toàn của tôi. Đúng vậy đó. Đúng vậy, đội trưởng Ngô đúng là một người có tinh thần trách nhiệm. Vị trí phó giám đốc bộ phận an ninh vẫn còn trống. Anh đảm nhiệm đi. Cảm ơn Tô tổng. Cảm ơn cậu Dương nhé. Có thể nhìn thấy cô, tôi vô cùng vui đó. Còn tôi thì vô cùng không vui. Không ngờ người hung dữ như Vương Hổ mà cũng sợ cậu. Tôi đã nói cậu không đơn giản rồi mà. Thật đáng tiếc, cậu lại luôn nhắc về người định mệnh kia. Tôi về công ty một chuyến, tìm cậu sau nhé. Được. Đi thong thả nhé chị Tô. Cô ta xinh đẹp quá nhỉ. Nói là người định mệnh cái gì chứ, toàn là lừa người ta. Có phải em đã ghen rồi đúng không? Em có biết đó là ai không? Tôi không biết, tôi cũng không muốn biết. Chị ấy là Tô Thúy Vân đó. Anh nghĩ là tôi sẽ tin anh sao? Ngồi vào vị trí tổng giám đốc có thoải mái không? Thoải mái vô cùng. Vậy thì hãy làm cho tốt nhé. Ông nội, một lát nữa Trịnh tổng sẽ đích thân đến ký tên. Cháu nên chú ý gì đây ạ? Chỉ cần giữ thái độ lịch sự là được, đừng bao giờ tỏ ra kém cỏi hơn người khác. Châu Vũ nói đúng đấy. Trang nhã lịch sự. Trịnh tổng. Chào ông Trịnh. Diệp tổng đâu? Bây giờ tôi là người phụ trách của tập đoàn Diệp Thị. Tôi phụ trách ký tên. Tô tổng chỉ định cô Diệp Minh. Trịnh tổng, tôi nhất định sẽ không làm tập đoàn Thiên Hải thất vọng đâu. Tôi nói lại một lần nữa, hợp đồng này chỉ có thể do cô Diệp Minh ký tên thôi. Tất nhiên là mấy người cũng có thể không ký. 20 phút nữa mà vẫn không thấy cô Diệp Minh thì Diệp gia sẽ đánh mất cơ hội hợp tác với tập đoàn Thiên Hải. Chuyện này, Châu Vũ, mau gọi điện cho dượng của cháu đi. Anh mau gọi đi chứ. Dượng ơi, Trịnh tổng đến rồi, nhưng mà ông ta chỉ đích danh Diệp Minh ký tên. Diệp Thị có thực lực để được đánh giá 5 sao sao? Không dễ gì có được cơ hội này. Cậu còn quan tâm ai sẽ ký tên sao? Mau gọi điện cho Diệp Minh đi. Làm gì đó? Cầu xin cũng cần phải có thái độ của một người đi cầu xin chứ. Mau đưa điện thoại cho tôi. Mới gọi một cuộc điện thoại mà em đã qua đó thì sau này họ vẫn sẽ không trân trọng em đâu. Không trả lời điện thoại của cháu thì cũng thôi đi. Ông nội, cô ta thậm chí không thèm bắt điện thoại của ông luôn. Diệp Minh đây là muốn làm phản rồi sao? Cháu đi cầu xin Diệp Minh quay về đi. Sao cơ? Kêu cháu đi cầu xin sao? Cháu không đi chẳng lẽ ông đi sao? Diệp Như, đúng là em đi thích hợp hơn đó. Hơn nữa bây giờ thời gian không còn nhiều nữa, cho dù cháu có quỳ xuống thì cũng phải cầu xin nó về đây cho ông. Đi đi. Diệp Minh chỉ là một công cụ ký tên thôi. Tổng giám đốc vẫn là em mà. Chỉ là chịu thiệt một chút thôi, còn có thể làm gì được đây. Được rồi, cháu đi. Dương Phong, Diệp Như cô ta sẽ không đến đâu. Chứ đừng nói là dáng vẻ cầu xin gì đó. Cô ta sẽ đến. Anh không hiểu cô ta, anh hiểu rõ cô ta quá rồi. Lại đi quan sát, lắng nghe để đánh giá sao? Không sai. Nếu như anh có năng lực như vậy thì anh có thấy được bây giờ tôi đang rất không vui hay không? Xem tướng mạnh cho nửa kia của mình. Vậy thì quá nhàm chán rồi đi. Ai là nửa kia của anh chứ? Rất nhanh sẽ là nửa kia thôi. 3 ngày mà anh đã nói ấy, bây giờ đã qua 1/2 rồi. Nôn nóng muốn làm nửa kia của anh như vậy sao? Ai nôn chứ? Là anh nôn nóng đúng không? Đúng là anh nôn lắm đó. Diệp Minh, bây giờ là lúc nào rồi mà cô vẫn còn dây dưa với anh ta vậy hả? Trịnh tổng đã đến công ty rồi. Ông nội vì muốn cô chứng kiến khoảnh khắc huy hoàng của Diệp gia nên đã đẩy thời gian ký hợp đồng xuống 20 phút rồi. Còn không mau theo tôi về nhà. Trịnh tổng đã đến ký hợp đồng rồi sao? Đương nhiên rồi. Còn không mau theo tôi về nhà. Được thôi. Dương Phong, tên rác rưởi thúi này, rốt cuộc là anh muốn làm gì đây? Chỉ cần Diệp gia có thể tốt lên, những chuyện khác tôi đều không quan tâm. Dương Phong,
Anh là muốn ngăn cản Diệp Minh chứng kiến thời khắc huy hoàng của Diệp gia đúng không? Nếu như anh thực sự vì tốt cho Diệp Minh thì hãy để cô ta về nhà với tôi. Đây là thái độ cầu xin của cô sao? Trịnh tổng đã chỉ đích danh Diệp Minh ký tên, vậy nên cô mới đến đây đúng không? Nói nhảm. Là ông nội. 20 phút sắp qua rồi này. Diệp Minh, chị sai rồi. Chị biết là em vẫn luôn vì lợi ích của Diệp gia. Em hãy quay về với chị nhé. Cô biết rõ là Diệp Minh sẽ cống hiến hết mình vì Diệp gia, cho nên cô mới ngang nhiên bắt nạt cô ấy, có đúng không? Tôi không có, tôi chỉ hy vọng Diệp gia sẽ lớn mạnh hơn thôi. Cô đã từng coi Diệp Minh là người một nhà chưa? Quá giờ rồi, thì còn muốn trở thành đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải, sẽ không dễ dàng được như vậy nữa đâu. Rốt cuộc là anh muốn tôi làm gì đây? Quỳ xuống nhận sai. Dương Phong, nghe lời anh đi. Cô có quỳ hay không nào? Được thôi. Tôi quỳ. Cặp đôi thúi, hai người đợi đó cho tôi. Minh Minh này, chị gái biết sai rồi, hãy về nhà với chị đi nhé. Dương Phong, đừng ầm ĩ nữa. Chị ơi mau đứng dậy đi. Diệp Như, có phải cô còn quên một chuyện nữa hay không nhỉ? Tôi cũng đã quỳ xuống rồi, có phải cô còn phải gọi tôi một tiếng ba nữa hay không nhỉ? Anh, Dương Phong, đừng ầm ĩ nữa, thời gian không chờ đợi ai. Được rồi, đúng rồi. Nếu như cô ta gọi anh là ba thì Minh Minh sẽ phải gọi anh là Dương Phong. Minh Minh về rồi này. Mau đến chào Trịnh tổng đi. Trịnh tổng, để ông đợi lâu rồi. Có những điều khoản mới trong hợp đồng. Cô Diệp hãy xem qua trước đã. Vậy thì phiền Trịnh tổng đợi tôi thêm một chút để xem qua một lượt nhé. Xem cái gì mà xem chứ, mau mau ký tên vào đi. Trịnh tổng người ta rất bận đó. Đúng vậy đó. Trịnh tổng đã phải đợi 20 phút rồi đó. Diệp Minh này, không cần xem nữa đâu. Chúng ta tin rằng tập đoàn Thiên Hải. Cô Diệp cứ từ từ mà xem đi nhé. Tôi không vội đâu. Việc tập đoàn Thiên Hải nhượng bộ như thế này. Sao vậy? Lợi nhuận cao hơn 10% so với các đối tác khác. Đây là ý của Tô tổng. Chuyện này là quá chiếu cố cho tập đoàn Diệp thị chúng tôi rồi. Cô có thể đừng bối rối như vậy mãi được không? Có thể ký tên trước đã được không? Mỗi tháng cùng Tô tổng uống trà chiều một lần cũng là ý của Tô tổng đó. Được, không vấn đề gì, có thể ký rồi. Chữ ký này hiện tại chưa thể ký được. Anh là ai mà ở đây là hét ầm ĩ chứ? Dám ngăn cản sự hợp tác của Diệp gia và tập đoàn Thiên Hải. Mau nói cho tôi biết là ai đã cử anh đến đây. Trịnh tổng ơi, ông đừng hiểu lầm, cậu ta không phải người của Diệp gia chúng tôi, không đại diện cho thái độ của Diệp gia chúng tôi được. Tôi sẽ gọi người tống cổ cậu ta ra ngoài ngay. Đợi đã, tôi trái lại muốn nghe thử xem ý của cậu ta là gì. Trịnh tổng, theo lẽ thường thì những người ký kết với ông sẽ mang chức vụ gì nhỉ? Tối thiểu phải là chức vụ tổng giám đốc. Vậy nếu như thấp hơn vị trí tổng giám đốc thì sao? Vậy thì chính là không coi trọng tập đoàn Thiên Hải của tôi rồi. Nếu như đã không coi trọng, vậy thì không cần phải hợp tác nữa. Vậy nếu như người ký kết với ông thậm chí còn không được coi là nhân viên công ty, vậy thì sao đây? Sỉ nhục tập đoàn Thiên Hải của tôi, cấm vận trên toàn bộ nền công nghiệp. Đúng rồi, nếu như tôi nhớ không lầm thì mấy người vừa nói cô Diệp Minh đã không còn là tổng giám đốc của tập đoàn Diệp thị nữa rồi nhỉ? Vậy thì hợp đồng này không thể ký được. Thằng rác rưởi thúi, anh cố ý muốn làm hại Diệp gia chúng tôi sao? Thật độc ác mà. Trịnh tổng này, có lẽ là do tôi nói không rõ ràng. Diệp Minh chỉ là có một kỳ nghỉ ngắn hạn thôi. Hôm nay nghỉ phép kết thúc, con bé vẫn là tổng giám đốc của Diệp thị chúng tôi. Ông nội, chuyện này làm sao được chứ? Cháu câm miệng lại. Tổng giám đốc của Diệp thị chỉ có một mình Minh Minh thôi. Đối tác ký kết phải là cô Diệp Minh đây. Đây là quy định bắt buộc. Nếu như ông cụ đồng ý thì chúng tôi sẽ ký kết ngay bây giờ. Hoàn toàn đồng ý. Còn không mau ký tên đi. À đúng rồi, ký tên. Đồ người ngoài nhà anh, mau cút khỏi nhà chúng tôi ngay. Diệp tổng còn chưa đuổi tôi đi, cô có tư cách gì chứ? Hay là phải gọi tôi là ba, cô mới dễ chịu hả? Anh. Được thôi, chúng ta cứ chờ mà xem. Hôm nay vui thật đó. Chúng ta sẽ không bị bọn họ ảnh hưởng nữa rồi. Đúng rồi, người phụ nữ bên đường khi nãy rốt cuộc là ai vậy? Tô tổng đó. Người bình thường rất khó để gặp Tô tổng, nhưng mà trên hợp đồng đã viết mỗi tháng sẽ cùng với cô ấy uống trà chiều một lần. Đến lúc đó đợi xem tôi vạch trần anh như thế nào. Đúng, anh đợi em vạch mặt anh nhé. Anh đã giúp tôi lấy lại vị trí tổng giám đốc, còn giúp tôi xả giận nữa. Tôi nên cảm ơn anh thế nào đây? Lấy thân đền đáp là được rồi. Alo ba, sao vậy ạ?
Mày vẫn còn mặt mũi hỏi sao vậy nữa sao? Tập đoàn Thiên Hải muốn cấm vận Trần gia chúng ta trên toàn nền công nghiệp này. Mày là cái đồ bất hiếu, hại Trần gia thảm rồi. Bang Hắc Kim không phải là nói có nguyên tắc sao? Vương Hổ đã làm cái quái gì vậy chứ? Cô đến đây làm gì? Xem trò cười của ông đây sao? Tôi là vì quan tâm Trần thiếu gia đó. Được rồi, có gì nói thẳng ra, đừng vòng vo. Tôi muốn thay thế vị trí của Diệp Minh. Tại sao tôi phải giúp cô? Nếu như tôi đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc thì Diệp gia cũng có thể giúp đỡ Trần gia. Tập đoàn Thiên Hải đã cấm vận Trần gia của tôi, tổn thất không thể đo lường được. Vị trí người thừa kế của tôi chắc chắn không ổn rồi. Nhưng mà nếu gián tiếp chiếm được Diệp gia, muốn tôi giúp cô, nghĩ lại cũng không phải là không thể. Trần thiếu gia có làm được không đó? Không thành vấn đề gì. Hợp tác vui vẻ. Trần thiếu gia, đây là bệnh viện. Ông đây muốn ở bệnh viện đấy. Cậu không nhìn thấy à? Cậu muốn đi đâu? Tôi đưa cậu đi nhé. Tôi không biết. Tôi có mở một tiệm massage. Nếu như cậu muốn thì đến chỗ tôi làm việc nhé. Nếu như anh đã khôi phục thị lực rồi thì đừng đi làm ở tiệm massage nữa. Anh có muốn đi cũng không đi được. Anh bị bà chủ đuổi việc rồi. Không sao đâu, anh có thể đến làm thư ký cho tôi. Thư ký nam sao? Anh còn chê sao? Được thôi, nếu như em không muốn lấy thân báo đáp, vậy cứ để anh lấy thân báo đáp vậy. Đây là công ty, đừng nói lung tung, đừng cử động. Sao cơ? Diệp Minh, cô được lắm Diệp Minh. Công ty xảy ra chuyện lớn như vậy mà cô không quan tâm, mà lại ở đây tình tứ với cái tên rác rưởi này. Công ty xảy ra vấn đề gì vậy? Ông ơi, ông xem đi, Diệp Minh làm tổng giám đốc như thế này đây sao? Diệp gia sớm muộn gì cũng sẽ lụt bại trong tay cô ta thôi. Văn phòng là nơi để cho cô ta hẹn hò hay sao? Diệp như nhà chúng ta kém xa cô ta ở khoảng này đó. Diệp Minh, nếu như chuyện ngày hôm nay không được giải quyết, ông không chỉ không hợp tác với tập đoàn Thiên Hải, mà ông còn đuổi con ra ngoài nữa. Có vấn đề gì thì cứ nói ra, toàn nói những chuyện vô bổ. Ở đây có chỗ cho anh nói chuyện sao? Cậu vẫn chưa kết hôn với Diệp Minh mà đã tự coi mình là người của Diệp gia rồi sao? Sao vậy? Nói vấn đề rồi, cậu có thể giúp tôi giải quyết vấn đề này sao? Biết đâu có thể. Chắc chắn là anh ta sẽ nói có thể rồi. Dù sao thì nói khoác cũng chẳng mất tiền. Mọi người đừng cãi nhau nữa. Ông ơi, rốt cuộc là đã có chuyện gì vậy? Chúng ta vừa mới ký xong hợp đồng với tập đoàn Thiên Hải thì đơn đăng ký sản phẩm hợp tác đã bị Sở Công Thương từ chối rồi. Vừa mới gửi qua thôi mà đã có kết quả rồi sao? Cái này còn có thể có giả sao? Cô làm ở Sở Công Thương sao? Sao vậy? Muốn đổ lỗi chuyện hợp đồng không được xét duyệt lên đầu của tôi sao? Nếu như không có chút liên quan gì với cô thì... Ông ơi, anh ta muốn đánh cháu. Để ông xem nó có dám không. Diệp Minh này, rốt cuộc là cháu có thể quản được cậu ta hay không? Nếu cậu dám động vào một ngón tay của vợ tôi thì ông đây sẽ liều mạng với cậu. Anh liều mạng vì cô ta, vậy mà cô ta lại cắm lên đầu anh một cặp sừng đó. Ý cậu là sao? Anh đừng có nói lung tung. Anh ta bị điên rồi, anh đừng nghe anh ta nói nhảm. Rốt cuộc là cậu có ý gì hả? Cặp sừng này cũng khá dài đó. Trên đó có viết 3 chữ to tướng: Trần Kim Phong. Dám vu khống tôi sao? Tôi liều mạng với anh. Rốt cuộc là mấy lời cậu ta nói có đúng hay không hả? Anh ta nói chuyện rất tùy tiện, anh cũng biết mà. Châu Vũ, cháu thả tin tưởng một người ngoài chứ không thèm tin tưởng vợ của mình sao? Diệp Minh, nếu như cháu không quản lý được cậu ta thì đừng đưa cậu ta qua đây nữa. Bây giờ công ty đang phải đối mặt với vấn đề lớn. Đây là vấn đề cấp bách nhất mà chúng ta cần giải quyết. Đúng vậy, vấn đề lớn của công ty. Châu Vũ này, có cách nào không? Nếu như Sở Công Thương nhanh như vậy mà đã từ chối đơn xin xét duyệt thì đây không phải là quy trình tiêu chuẩn. Diệp gia chúng ta bị người ta gây rối rồi. Cho nên việc quan trọng nhất bây giờ là tìm cho ra người đang giở trò là ai. Vẫn là Châu Vũ có hiểu biết. Vậy thì mọi người hãy nghĩ thử xem, Diệp gia gần đây đã đắc tội ai vậy? Chúng ta luôn đặt chữ tín lên hàng đầu trong kinh doanh, không có đắc tội với ai cả. Cô tự ngẫm lại bản thân mình thử xem. Tôi sao? Là Trần gia sao? Trần thiếu gia yêu thương cô hết lòng hết dạ. Cô từ chối Trần thiếu gia thì thôi đi, cô còn mang tên đàn ông này đến khiến Trần thiếu gia buồn nôn.
nên Trần gia lợi dụng thế lực của mình để tiêu diệt Diệp gia chúng ta. Chuyện này cũng không phải là không có khả năng. Rất có thể đó. Diệp gia cũng vì cháu đã phải chịu bao nhiêu khó khăn. Nếu Diệp gia không có Diệp Minh thì mấy người chẳng là cái thá gì cả. Sao anh không nói là nếu Diệp gia không có anh thì chả là cái thá gì luôn đi? Cậu có bản lĩnh như vậy thì hãy đi giải quyết vấn đề này đi. Minh Minh, anh đưa em đi giải quyết vấn đề. Ông ơi, ông thấy chưa, công ty đang xảy ra chuyện lớn như vậy mà hai người họ còn đi hẹn hò. Diệp Minh, rốt cuộc cháu có biết phân biệt nặng nhẹ hay không vậy hả? 2 tiếng nữa mà không về thì hai đứa tụi bay cút hết luôn đi. Trên người của vợ anh thoang thoảng mùi thuốc. Trần Kim Phong nhập viện. Châu Vũ, đừng nghe anh ta nói lung tung. Anh đi đâu vậy? Team dựa của anh điều tra thử xem ai giở trò với Diệp gia. Ông ơi, ông thấy rồi chứ? Châu Vũ mới là người thật sự quan tâm đến Diệp gia của chúng ta. Rốt cuộc là giữa cháu với Trần Kim Phong có gì hay không hả? Không có. Cháu gấp gáp trả lời ông như vậy để làm gì hả? Trực tiếp đến Sở Công Thương có ích không? Chắc chắn hữu ích, mà còn là hiệu quả cao nhất. Cô ăn mặc như thế này thì không thể đi gặp chủ nhiệm Khương được đâu. Vậy phải mặc như thế nào? Như thế này cũng được. Cô cái gì mà cô chứ? Đi cầu xin người ta thì phải có dáng vẻ của một người đi cầu xin chứ. Đi bàn công việc thì quần áo không được chỉnh tề sao? Không những quần áo không chỉnh tề mà Diệp Minh còn phải ngồi lên đùi của chủ nhiệm Khương để cầu xin đó. Anh có ý kiến gì không? Chủ nhiệm Khương, tên đàn ông hung dữ mà Diệp Minh đưa đến đánh em này. Ai đánh em vậy? Chủ nhiệm Khương, anh xem đi, em đau quá đi. Chính là anh ta đó. Chủ nhiệm Khương, là do cô ta đã kéo quần áo của tôi xuống đó ạ. Vậy Diệp tổng cảm thấy thư ký Lưu làm như vậy đáng bị đánh lắm sao? Tìm anh để bàn công việc thì cần phải ngồi lên đùi anh sao? Cậu nói đúng đó. Ngồi ở đây này. Nếu không ngồi thì sao? Vậy thì các đơn xin xét duyệt của Diệp gia đều sẽ bị từ chối ngay lập tức. Sao anh có thể như vậy được? Mới có vậy thôi đã không chấp nhận được rồi sao? Tự tát mình 2 cái trước đi. Được lắm. Diệp gia quá trớn rồi đó. Bây giờ không phải là chuyện ngồi lên đùi tôi hay không nữa đâu. Diệp Minh, lấy cái thẻ phòng này, đến phòng chờ tôi. Đừng có nói là tôi không cho cô cơ hội nhé. Còn không mau cầm lấy thẻ phòng đến khách sạn đi. Chủ nhiệm Khương có thể nhìn chúng cô thì chính là phúc phận của cô rồi. Còn dám đánh người sao? Hãy xem tôi chặn đường sống của Diệp gia các cô như thế nào đi. Sếp, Diệp Minh của Diệp gia đưa người đến đây để gây rối. Anh xem họ đã đánh cả tôi và thư ký Lưu luôn này. Dương Phong, Lưu Minh Đạt sẽ không vì chuyện lần trước mà ghi thù chúng ta chứ? Lưu Minh Đạt sẽ cảm ơn chúng ta. Anh nghe đi, cái thứ rác rưởi này còn muốn anh cảm ơn bọn họ kia. Rốt cuộc là ở đây có chuyện gì vậy? Diệp Minh đến để nộp đơn xét duyệt. Tôi chỉ nói một vài quy tắc mà cậu ta đã ra tay đánh người rồi. Anh Lưu này, đến Sở Công Thương của anh để bàn công việc cần phải hiến thân trước sao? Thật là thú vị đó. Sao cơ? Tôi thấy vị chủ nhiệm Khương này bảo Minh Minh ở trong phòng khách sạn đợi anh ta, còn không thì anh ta sẽ từ chối hết tất cả các đơn xin của Diệp gia. Toàn là lời nói nhảm nhí. Còn có loại chuyện này nữa sao? Người đâu? Nói linh tinh đó, đưa 2 người này đi thẩm vấn cho tôi. Sếp ơi, không phải tôi muốn gây khó dễ cho Diệp Minh đâu, là do Trần Kim Phong của Trần gia kêu tôi làm như vậy đó. Đây là đơn đăng ký đã được phê duyệt. Sau này tất cả các vấn đề công việc của Diệp gia đều sẽ do tôi phụ trách. Cảm ơn anh. Thực ra người nên nói cảm ơn là tôi mới phải. Đến bệnh viện rồi sao? Thuốc của cậu quả thật rất có hiệu quả. Bác sĩ nói với tôi sau 1 tuần nữa thì tôi có thể lên kế hoạch có con rồi. Vậy thì anh Lưu phải nhanh chóng tìm vợ mới đi.
Cậu nói đúng đó. Được rồi, vậy thì chúng tôi không làm phiền nữa. Tôi tiễn hai người. 2 tiếng này sắp trôi qua rồi. Sao còn chưa về nữa? Gọi điện thoại đi. Ông nội, ông sẽ không thực sự tin là Diệp Minh mang theo cái tên rác rưởi đó có thể giải quyết được chuyện này chứ? Không làm được thì cậu ta cũng phải cố mà làm thôi. Thật không dễ dàng gì mới lấy được danh nghĩa đối tác 5 sao. Ông nội, ông xem đi, chỉ có hai chúng ta ở đây, lo lắng thôi. Còn hai người bọn họ không biết là đang vui vẻ ở đâu nữa. Vậy cháu nói phải làm sao đây? Ông nội, ông hãy giao vị trí tổng giám đốc lại cho con, thì chuyện này sẽ được giải quyết trong hôm nay. Bộ ông không muốn giao cho cháu sao? Đây là quy tắc bắt buộc của tập đoàn Thiên Hải đó. Ông nội, tập đoàn Thiên Hải chỉ nói như vậy mà thôi. Ông còn tin là thật sao? Hay là như thế này? Mỗi khi làm việc với tập đoàn Thiên Hải thì bảo Diệp Minh ra mặt thôi. Đúng, chính là như vậy. Còn biết đường quay về sao? Ông nội, 1 tiếng rưỡi. Tìm một khách sạn đi rồi lại về cũng phải mất 1 tiếng rồi. Đến khách sạn rồi còn phải đi tắm. Hai người còn được bao nhiêu thời gian nữa chứ? Anh chỉ có thể làm được bấy nhiêu thôi sao? Kỹ năng của tôi tới đâu cô không tưởng tượng nổi đâu. Nhưng mà kỹ năng của Trần Kim Phong thì cô rõ mà nhỉ. Câm miệng cho tôi nói cho anh biết. Cứ đợi đấy, rồi anh sẽ biết tay của tôi. Diệp Minh, từ bỏ vị trí tổng giám đốc đi. Ông nội, bình thường cháu không cần phải đến công ty, còn lúc bàn công việc với tập đoàn Thiên Hải thì cháu sẽ ra mặt. Diệp Minh đã đánh đổi vì Diệp gia nhiều như vậy, cuối cùng chỉ có thể làm vật trưng bày thôi sao? Việc này đã quyết định rồi. Năng lực qua cầu rút ván của ông Diệp đúng là ghê gớm thật đó. Diệp Minh, nếu như không phải nể tình mang dòng máu của Diệp gia thì cô đã sớm bị đuổi khỏi Diệp gia rồi. Còn dẫn theo một người ngoài nói năng lung tung trước mặt ông nội. Lương tâm của cô bị chó tha rồi sao? Xảy ra chuyện lớn như vậy rồi, ông cũng chưa từng trách phạt nó, cũng coi như không tệ rồi. Thằng nhóc kia, biết điểm dừng đi. Tôi muốn nói là vấn đề đã được giải quyết rồi. Anh có thể giải quyết thì tôi kêu anh là ba. Cho dù ông trời có đến đây thì hôm nay cô cũng phải gọi tôi một tiếng ba. Cô được lắm Diệp Minh. Vậy mà lại dám làm giả luôn sao? Cô làm giả một cái cho tôi xem thử. Thật sự thông qua rồi sao? Không chỉ thông qua, mà sau này mỗi lần xét duyệt đơn của Diệp gia đều sẽ do Lưu Minh Đạt đích thân duyệt. Lưu Minh Đạt là cái người đứng đầu của Sở Công Thương sao? Đúng đó ông nội. Minh Minh. Không phải chứ, cháu làm tốt lắm đó. Ông vẫn còn muốn hủy bỏ vị trí tổng giám đốc của Diệp Minh chứ? Diệp Minh này, chuyện khi nãy ông có hơi nóng vội, con phải thông cảm cho ông nhé. Chúng ta không thể vì một người ngoài làm ảnh hưởng đến tình cảm của hai ông cháu chúng ta được. Lưu Minh Đạt có thể đích thân phê duyệt đều là nhờ công của Dương Phong đó. Anh ta là nhân viên quèn ở tiệm massage thôi, sao mà sánh được với Lưu Minh Đạt chứ? Ông nội, tập đoàn chúng ta bây giờ là đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải. Lưu Minh Đạt coi trọng chúng ta nên hiện tại mới đánh cược vào chúng ta, không liên quan gì đến anh ta cả. Diệp Như nói không sai, nhưng mà ông nội, ông thật sự yên tâm giao tài sản của Diệp gia chúng ta cho Diệp Minh quản lý sao ạ? Ông xem cô ta bị tên rác rưởi này ngày ngày xoay như trong chóng thành cái dạng này rồi. Kêu ba đi. Mơ đẹp đó. Thằng khốn, cút đi. Tôi có bằng chứng cô vụng trộm với Trần Kim Phong. Cô có muốn lấy cho Châu Vũ xem không nào? Anh cho rằng tôi sẽ tin anh sao? Chúng ta có thể đặt cược. Trước khi tôi ra khỏi văn phòng mà cô vẫn chưa gọi tôi là ba, thì cô có thể đi đến trước cửa cục dân chính để đợi Châu Vũ rồi đó. Ba. Cháu gọi vớ vẩn cái gì vậy hả? Ông nội, có chơi có chịu thôi ạ. Cháu. Diệp Minh, tôi gọi người đàn ông của cô là ba, vậy cô gọi anh ta là gì đây? Tôi. Loạn rồi. Loạn hết cả rồi. Mấy ngày này cô ngồi cho thỏa thích chiếc ghế đó đi, bởi vì sau một thời gian nữa thì nó sẽ là của tôi rồi. Còn kêu là người định mệnh gì chứ? Điện thoại còn không thèm bắt nữa. Alo. Chị Lâm, chị vừa nói là tiệm massage phải đóng cửa để sửa chữa sao? Dương Phong. Lily này, tiệm massage đóng cửa để sửa chữa sao? Không phải đóng cửa để sửa chữa mà là... Sao vậy? Có chuyện gì xảy ra sao? Chị Lâm bị người ta đuổi đi rồi. Triệu Dũng làm sao? Triệu Dũng nói cửa hàng đang đối mặt với mối nguy lớn. Vì sự an toàn của chị Lâm nên đã kêu chị Lâm đưa tiệm massage cho anh ta đứng tên. Triệu Dũng lấy được tiệm massage rồi thì trực tiếp đuổi chị Lâm đi, đúng không?
Dương Phong. Chị Lâm đáng thương quá. Cái thằng Triệu Dũng này đúng là chán sống rồi mà. Lâm Hà, chị đến cửa tiệm của tôi làm gì vậy? Tôi xem cậu như em trai ruột của tôi mà cậu lại cướp tiệm massage của tôi. Hồi đó tôi tin tưởng cậu như vậy. Đó là do chị ngu ngốc. Tôi nói thật cho chị biết, nếu như không phải do cái tên mù Dương Phong kia phá đám thì cửa hàng này đã là của tôi từ lâu rồi. Triệu Dũng này, sao cậu có thể như vậy được chứ? Mau cút đi, được không? Đừng có làm hỏng tâm trạng của tôi. Cẩn thận kẻo tôi đánh chị đấy. Cửa hàng này tôi không cần nữa, nhưng mà các cô ấy thì phải ở lại. Chị xem mấy người bọn họ trông xấu xí như vậy. Tôi không thấy ghê tởm, nhưng khách thì sẽ thấy ghê tởm đó. Cái tiệm này của tôi phải toàn là người đẹp. Thế này đi, cho gọi đàm Lily đến đây cho tôi đi, thì tôi sẽ giữ cô ta lại. Còn những người khác đều cút hết cho tôi. Triệu Dũng, cậu khiến các cô ấy thất nghiệp thì các cô ấy phải sống thế nào đây? Chị qua đây. Tôi đã nể mặt chị quá rồi đúng không? Triệu Dũng này, sao anh có thể đánh chị Lâm chứ? Chị Lâm là chị họ của cậu đó. Anh có còn là người không vậy hả? Thằng khốn này, tôi liều mạng với cậu. Đừng đánh nhau mà. Muốn đánh nhau chứ gì? Nào, đánh đi. Bây giờ tôi sẽ gọi điện báo công an, tóm cổ hết cả lũ các cô lại. Anh gọi người bắt chúng tôi đi. Thằng mù này, cậu còn sống sao? Cút ra khỏi cửa tiệm của ông đây ngay. Con mắt nào nhìn thấy cửa tiệm này là của anh vậy? Giấy trắng mực đen, chính tay Lâm Hà ký tên. Thế cái tiệm này có phải của tôi không nào? Dương Phong này, chị Lâm xin lỗi cậu nhé. Chị không cần cái tiệm này nữa. Nghe thấy chưa? Còn không cút đi. Ông đây liều mạng với cậu. Chị Lâm đón anh từ ở dưới quê lên, cho anh cái vị trí quản lý. Anh ngang ngược, hống hách ở trong cửa tiệm. Chị Lâm đã khoan dung với anh hết mức có thể. Chị Lâm đã trả tiền đặt cọc cho anh, mua cho anh căn nhà ở trong thành phố. Chị Lâm đã nói rất nhiều lần rồi, khi chị ấy già thì sẽ tặng cái tiệm này cho cậu. Mẹ ruột của anh có đối xử với anh tốt như vậy được không? Vậy mà cậu đối xử với chị Lâm kiểu gì vậy hả? Hay, đánh hay lắm. Dương Phong, đừng đánh nữa. Được lắm, đánh ông đây rồi mà còn tỏ ra đắc ý chứ gì. Được, tất cả chúng mày sẽ bị bắt bỏ tù hết. Đánh hay lắm. Sao chị lại đến đây? Giao cho luật sư Vương đi. Có thể phán mấy năm. Tội chiếm đoạt tài sản của người khác với số lượng quá lớn sẽ bị kết án từ 2 đến 5 năm, nhưng với khả năng của tôi thì thành 8 năm hay 10 năm cũng không thành vấn đề. Vậy thì cứ kết án 10 năm đi. Đảm bảo Tô tổng sẽ hài lòng. Tô tổng ơi, cô tha mạng cho tôi đi, Tô tổng ơi. Dương Phong, lúc cậu mới đến đây, quan hệ của chúng ta rất tốt mà, tất cả đều tại Trần Kim Phong hết. Tự làm tự chịu. Chị họ ơi, em thực sự biết sai rồi. Chị họ ơi, em không muốn ngồi tù. Chị hãy thay em đi cầu xin Tô tổng đi mà chị họ ơi. Ném anh ta ra ngoài đi. Tô tổng, cảm ơn cô nhé. Không cần khách sáo. Nếu mà nói thì tôi còn phải cảm ơn cô đó. Nếu như không có cửa tiệm của cô thì tôi cũng không thể quen biết Dương Phong được. Tôi đi trước nhé. Dương Phong này, chị xin lỗi cậu nhé. Sao lại nói như vậy chứ chị Lâm? Nếu như không phải chị đã cho tôi một công việc thì tôi cũng không biết mình đã toi đời ở cái hốc cái hẻm nào nữa. Dương Phong này, cái tiệm này chị Lâm tặng cho cậu nhé. Sau này sẽ phải gọi anh là Dương tổng rồi, đừng có gọi lung tung. Cửa tiệm này là của chồng chị, để lại cho chị. Đây là di vật duy nhất của chồng chị đó. Không sao đâu, sau này cô giúp chị Lâm nhiều hơn nhé. Nếu có chuyện gì thì hãy gọi điện cho tôi. Anh không quay lại làm vạch sao? Tôi không quay lại đâu, nhưng tôi sẽ thường xuyên đến thăm mọi người. Tạm biệt nhé. Cái tiệm nhỏ bé này của chúng ta, vậy mà lại khiến cậu ta khó xử rồi. Đợi một chút, tôi tìm một người cho chúng ta ký một thỏa thuận chia lợi nhuận. Bắt đầu từ hôm nay, mọi người đều là bà chủ ở đây. Chúng ta hãy cùng nhau làm cho cửa tiệm này phát triển lớn mạnh, có được không nào? Được ạ, cảm ơn chị Lâm nhé. Hôm nay là sinh nhật của tôi, nhưng mà đến cái bóng của anh tôi còn không thấy. Còn nói là 3 ngày gì chứ? Dương Phong không có ở đây sao? Ngày sinh nhật của cô mà anh ta không ở đây sao? Tôi tặng cho cô một món quà nhé. Xem cho kỹ xem ai mới là người trân trọng cô. Mau mở ra xem đi. Nhìn xem anh ta có quan hệ với bao nhiêu phụ nữ đi. Anh ta chính là một tên đàn ông xấu xa đó. Đều là lừa người. Anh ta vốn dĩ là một tên lừa đảo chuyên nghiệp mà. Giờ cô mới biết sao? Tại sao lại lừa tôi chứ? Vì cô ngốc đó. Có điều, kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Trần thiếu gia đang đợi cô ở dưới lầu.
Anh ấy muốn cầu hôn cô trước mặt cả công ty. Còn không mau xuống đi. Trần thiếu gia đã nói, cô không xuống thì anh ấy sẽ không đi đâu cả. Cô muốn làm ồn ào cho cả thành phố này biết sao? Xuống rồi kìa. Ông nội, sao ông cũng ở đây vậy? Trần thiếu gia muốn cả nhà chúng ta chứng kiến khoảnh khắc này. Con xem đi Trần thiếu gia đối với con tốt như thế nào. Con nói xem con cứ dây dưa không dứt. Con muốn ông đợi đến khi qua đời vì tuổi già sao? Ông nội, con và Trần Kim Phong thật sự không hợp nhau. Không hợp nhau sao? Vậy thì cô hợp với ai đây? Dương Phong sao? Bây giờ cũng không biết anh ta đang giang díu với cô gái nào nữa. Diệp Minh, cô nên tỉnh táo lại đi. Minh Minh, trước đây anh quả thật là một thằng khốn. Anh cũng cho rằng anh sẽ luôn giấu xa như vậy mãi cho đến khi anh gặp em. Những cử chỉ nụ cười của em nó cứ lởn vởn ở trong đầu của anh mãi. Em chính là một thiên thần. Minh Minh, gả cho anh nhé. Có thể đi đâu tìm một người đàn ông tốt như vậy đây? Còn không mau đồng ý đi. Nếu như em không đồng ý thì anh sẽ quỳ ở đây mãi luôn. Vậy thì cứ quỳ mãi ở đó luôn đi. Dương Phong, em tưởng là anh sẽ không đến nữa. Nếu như anh không đến thì em sẽ cưới người khác sao? Cho dù cậu có đến thì hôm nay cô ấy cũng sẽ gả cho tôi thôi. Người định mệnh của tôi là người mà anh có thể với tới được sao? Diệp Minh, anh ta lại lời ngon tiếng ngọt. Người định mệnh của anh ta có nhiều lắm cơ. Ở đây cũng có một người này. Mang theo người định mệnh thứ nhất đến tìm người thứ hai sao? Dương Phong này, về phương diện này tôi thực sự không so được với cậu. Rõ ràng là cậu đã có người phụ nữ của mình rồi, còn đến trêu chọc Minh Minh nhà chúng tôi làm gì? Thằng nhóc xấu xa, không xem người của Diệp gia chúng tôi ra gì sao? Mấy người hiểu lầm rồi. Tôi là Tô Thúy Vân. Cô mà là Tô Thúy Vân thì tôi chính là mẹ của Tô Thúy Vân đó. Tôi nhớ kỹ cô rồi. Tôi là người dễ bị dọa như vậy sao? Diệp Minh, anh hỏi em lần cuối cùng, rốt cuộc là em có muốn cưới anh không? Xin lỗi, anh đi tìm người phụ nữ khác đi. Được. Với tư cách là người thừa kế của Trần gia, tôi tuyên bố ngay tại đây, Trần gia chúng tôi sẽ sử dụng toàn bộ sức mạnh của mình để cấm vận Diệp gia. Ông ơi, ông mau khuyên Minh Minh đi. Diệp Minh, ông ra lệnh cho cháu. Đồng ý cậu ta đi. Mấy người có biết thế lực của Trần gia của tôi lớn như thế nào không hả? Như cây đèn cạn dầu, chả còn nhấp nháy được bao lâu nữa. Cậu dám nói Trần gia như vậy sao? Ông ơi, Trần thiếu gia tức giận rồi. Đừng để tên rác rưởi này hủy hoại Diệp gia chúng ta chứ. Trần thiếu gia ơi, Dương Phong không liên quan gì đến Diệp gia chúng tôi cả. Nghe rồi chứ? Bây giờ cậu chỉ là một con chuột qua đường mà thôi, hệt như một miếng keo dán chuột bám chặt vào Diệp gia. Có biết xấu hổ là gì không vậy? Anh ở đây ép cưới người ta mới là người không biết xấu hổ đó. Tôi có Trần gia hậu thuẫn, cậu có không nào? Đừng có nói là anh không biết chuyện Trần gia đã bị tập đoàn Thiên Hải cấm vận rồi nhé. Tôi có biết hay không thì sao? Cho dù Trần gia có thực sự bị cấm vận đi chăng nữa cũng không thể là chuyện mà người thấp kém như cậu có thể biết được. Quả thật là tôi đã nói như vậy. Hơn nữa nó đã được thực hiện rồi. Dương Phong, anh muốn giở trò thì hãy tìm người diễn viên chuyên nghiệp vào. Anh mang theo người phụ nữ của anh ở đây nói hưu nói vượn, anh nghĩ là tôi sẽ tin sao? Trịnh tổng, ông đến rồi. Ở đây có một người phụ nữ giả mạo Tô tổng, quả thực là khiến người ta ghê tởm mà. Tô tổng, cuối cùng thì ông cũng đến. Nếu không thì mấy người này đều sẽ xem tôi như đồ rác rưởi mất. Diệp gia có mắt mà không thấy Thái Sơn. Tôi thấy hợp tác lần này không cần thiết nữa. Sỉ nhục Tô tổng chính là sỉ nhục toàn bộ tập đoàn Thiên Hải của tôi. Khẩn cầu Tô tổng hãy cắt đứt hết mọi hợp tác với Diệp gia. Trịnh tổng ơi, à không, Tô tổng ơi, là do tôi già cả nên hồ đồ. Cô nhất định không thể cắt đứt hợp tác giữa hai nhà chúng ta được. Diệp Minh, cô còn không mau xin lỗi Tô tổng đi. Tô tổng ơi, tôi chỉ là vài lời tục tĩu thôi mà, không đến nỗi phải cắt đứt hợp tác. Nhưng mà người phụ nữ này không thể tham gia vào bất kỳ hoạt động kinh doanh nào của Diệp gia. Nếu không thì việc làm ăn giữa hai bên thật sự sẽ bị cắt đứt. Tô tổng, tôi xin thề, từ nay về sau Diệp Như sẽ không còn là người của Diệp gia chúng tôi nữa. Ông nội, rất tốt, cứ thế mà làm. Trịnh tổng ơi, chúng ta tập đoàn Thiên Hải đã tiến hành cấm vận Trần gia rồi. Ngay sáng hôm nay, bộ phận pháp lý của chúng tôi đã phát hiện Trần gia có tham gia rất nhiều vào các vụ làm ăn phi pháp. Lực lượng chức năng đã bắt giữ được gần một nửa số người của Trần gia. Chẳng bao lâu nữa sẽ có người đến bắt cậu thôi.
Sao cơ? Trần gia. Tiêu Tùng rồi sao? Không thể nào. Trần gia của tôi không thể cứ như vậy mà sụp đổ được. Không thể nào. Chẳng mấy chốc nữa Trần gia của tôi sẽ vẫn là Trần gia như cũ mà thôi. Đến lúc đó thì cậu sẽ toi đời. Anh vẫn nên quan tâm một chút đến đôi mắt của mình đi. Mắt của tôi. Đúng, giống như cậu đã nói. Hôm đầu tiên có chút khó chịu, hôm thứ hai thì tầm nhìn có chút mơ ảo. Nhưng bây giờ đã là ngày thứ 3 rồi. Nỗi đau không thể chịu được mà cậu đã nói. Ở đâu cơ? Càng đừng nói đến việc muốn tôi tự mình làm mù mắt mình. Đúng rồi, bác sĩ đã nói đây chỉ là một loại bệnh về mắt, gọi là chứng mắt nổi thôi. Vậy sao? Ngẩng đầu lên nhìn thử đi. Mắt tôi. Dương Phong, chuyện gì thế này? Dương Phong. Người đâu? Tôi sẽ không động vào Diệp Minh nữa đâu. Dương Phong ơi, cậu giúp tôi với. Dương Phong, cậu đâu rồi? Bây giờ biết sai rồi sao? Còn có, tôi cũng đã lên giường với Diệp Như rồi. Cứ coi như tôi đã báo thù giúp cậu đi. Mày nói gì cơ? Anh nghe em giải thích. Anh nghe em giải thích đi. Ông ơi. Ông nội. Dương Phong ơi, anh mau qua đây xem ông nội bị làm sao vậy. Ông nội. Ông nội ơi. Diệp Minh ơi. Cháu đây. Ông không nên nghe theo những lời nói dụ dỗ lừa gạt của Diệp Như. Cháu mới là người đã cống hiến vì Diệp gia. Ông nội trách lầm cháu rồi. Cháu có thể tha thứ cho ông được không? Ông nội, ông hãy nghỉ ngơi cho khỏe lại đã. Vậy là cháu không tha thứ cho ông nội sao? Không có. Cháu tha thứ cho ông nội. Cháu tha thứ cho ông ạ. Tiểu Dương này, từ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, những gì cậu đã nói đều đúng hết cả. Từ hôm nay trở đi, ông sẽ giao Minh Minh cho cháu nhé. Cũng như là giao toàn bộ Diệp gia cho cháu luôn nhé. Trịnh tổng, hãy dìu ông nội vào trong phòng đi. Tô tổng ơi, tôi tưởng là Dương Phong lăng nhăng. Trước đây cứ tưởng cô là. Tôi trái lại còn mong cậu ta lăng nhăng. Thế nhưng mà trong lòng cậu ta chỉ có mỗi người định mệnh của cậu ta, cô Diệp Minh mà thôi. Pocket Cine. Hạn 3 ngày đã đến. Diệp Minh ơi, em có bằng lòng làm người phụ nữ của anh hay không? Cái gì mà bằng lòng làm người phụ nữ của anh chứ? Nghe không hay một chút nào. Nếu không bằng lòng thì anh đi nhé. Em bằng lòng. Em bằng lòng ạ.